Cái này là... Mình không đang nằm mơ chứ? Hạnh phúc quá đi. Tóc ướt, mặt lạnh lùng, đuôi cá. Con cá này cố tình đến để phạm quy phải không? Các người đừng giục nữa mà. Để ta nghĩ xem nào. Lôi đứa ăn bám này ra ngoài cho ta. Tinh thần lực cấp DBF. Thiết ra không cần loại rác rưởi như cô. Tôi là con người, không phải món hàng. Làm hỏng rồi các người đền nổi không? 3 tuổi tôi kiểm tra ra tinh thần lực cấp F. Đi ném vào căn nhà rách nát tự sinh tự diệt. Giờ kiểm tra ra cái DBF. Trực tiếp bị đuổi ra khỏi nhà luôn. DBF thì sao chứ? Chưa nghe câu nói này à? 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Đừng khinh thiếu niên nghèo. Lão tử chính là mặt trời lúc 8-9 giờ sáng, là niềm hy vọng của cả hệ ngân hà. Thế giới thú nhân thì sao chứ? Rông cày phế vật thì sao chứ? Sau này tôi sẽ lấy 3 người thu phục toàn cấp S cho các người xem. Không, 3 thì ít quá. Tôi muốn 5 người. Ba vạn tinh tệ. Lương tháng người bình thường có 800. Cái này bằng mức lương triệu tệ 1 năm rồi. Lại còn bao ăn bao ở. Đây chính là bao ăn bao ở đó. Đi xuyên qua khu rừng nguyên sinh ư? Được. Song do càng lớn thì cá càng đắt. Phi vụ này lão tử làm. Cái thân thể này so với đứa 2 điểm một đường như tôi, ngày ngày làm 996, lâu không vận động như súc vật làm thuê, còn yếu đám khốn nạn dã ra đó coi người như gà mà nuôi. Thêm một miếng cơm cũng không nỡ cho ăn. Đói quá đi mất. Ông cây đợi thỏ. Ông trời ơi, ngài vẫn còn thương con. Chẳng có công cụ gì thì cũng vô dụng thôi. Nơi rừng thiên nước độc thế này, hỏi quân có bao nhiêu dầu. Đúng như một đám thái giám lên thanh lâu. Đây chẳng lẽ là bàn tay vàng trong truyền thuyết? Ông trời, ngài đúng là có mắt nhìn mà. Trận này vào vốn không lỗ được rồi. Tuyệt quá, hàng hóa mình tích trữ đều ở đây cả. Trời đất ơi, ngài thực sự thương con quá. Đã đến lúc làm một trận lớn rồi. Cảm ơn kiếp trước đã xem 300 tập sinh tồn nơi hoang dã. Cuối cùng kiến thức lý thuyết cũng có đất dụng võ rồi. Vẫn phải tự mình ra tay thôi. Tất cả đồ ăn ngoài gọi kiếp trước cộng lại cũng không bằng miếng này. Xong rồi, tầm nhìn lại bắt đầu mờ đi rồi. Xem ra tôi không chạy được bao lâu nữa. Mùi gì vậy? Cơn đau đớn của tinh thần ngọc thế mà lại giảm bớt rồi. Có mất mặt không chứ? Mất mặt, nhưng bây giờ cũng có ai biết tôi là ai đâu. Chỉ là một miếng thịt thôi mà, chỉ số sụp đổ giảm hẳn 1 điểm. Chuyện mà dược tê đắt nhất của đế quốc cũng không làm được, thịt thỏ nướng tiện tay của cô ấy lại làm được. Dùng cái này tinh thần lực yếu đến mức gần như không tồn tại. Nhưng xem thức ăn của cô ấy rốt cuộc là thứ gì vậy? Chú chó tham ăn nhỏ này, kỹ thuật của lão tử tốt không? Cho sao? Ta là yêu liệt, sói xanh thuần chủng. Tiêu tướng đế quốc chiến lược cấp S. Lại bị gọi là chó. Mày lại đây cho tao sờ một cái, tao sẽ nướng thịt cho mày. Yên tâm đi, tao sẽ không làm hại mày đâu. Kỹ thuật của tao tốt lắm. Mèo kêu chó sủa, không có con nào cự tuyệt được. Bàn tay này dao độc từ đâu đến vậy? Trông như một tên ăn mày. Tinh thần lực kém như thế, chắc không có gì nguy hiểm đâu. Đáng yêu quá, thật dễ ngủ. À, mềm quá, thật sự quá mềm luôn. Tao tuyên bố từ nay mày chính là con chó của tao. Xuất phát thôi, chó lớn. Lão tử phải bắt đầu hành trình mới rồi. Cảm ơn mày nhé, chu chó nhỏ. Phía trước là khu vực quản chế quân sự, người không phận sự miễn lại gần.
Tôi không phải người không phận sự, tôi tới để ứng tuyển. Thượng tá Lục Vũ, cô đi vào văn phòng trong cùng trên tầng 3 của tòa nhà chính. Thà, nếu lát nữa có nguy hiểm, mày đừng lo cho tao, hãy mau chạy đi nhé. Đi. Cái chân này chạm vào cảm giác thế nào nhỉ? Mịn màng hay là thô ráp? Ấm áp hay là lạnh lẽo? Trời ơi, anh ấy trông thật đẹp. Kinh động vàng phối với dương hương, tuyệt cú mèo không đúng không? Mày tỉnh táo lại. Cô là người tới ứng tuyển sao? Thà. Diệp Đường, 18 tuổi. Tinh thần lực cấp double F. Trên tài liệu tuyển dụng có nói cấp double F không được ứng tuyển không? Không có, chỉ là chưa từng thấy giống cái nào mang cấp double F cả. Vậy thì hôm nay anh thấy rồi đó. Cô có biết nhà tù số 0 là nơi như thế nào không? Nhà tù à? Nơi đây không phải nhà tù bình thường. Nhà tù số 0 đang giam giữ đều là những người có chỉ số sụp đổ tinh thần trên 85, những tù nhân nguy hiểm cấp S. Kể từ lúc thành lập đã thay đổi 147 đời cai ngục, quản ngục tại chức lâu nhất cũng chỉ trụ được có 3 tháng thôi. Mỗi người làm việc ở đây thấp nhất cũng cần tinh thần lực cấp B trở lên. Bởi vì bản thân môi trường xung quanh đã tồn tại áp lực tinh thần cực lớn rồi. Cô hiểu ý của tôi không? Nhà tù giam giữ tội phạm trọng tội. Đúng vậy, nơi này cực kỳ nguy hiểm. Y Liệt, thiếu tướng quân đoàn 3 của đế quốc, mất tích 3 ngày trước. Quân bộ tìm đỏ con mắt cũng không thấy. Cậu ta đã nhận phạt chôn xong một giống cái cấp double F để làm hộ vệ. Thú vị thật. Một giống cái cấp double F bị giã ra đá ra khỏi cửa, lại khiến vị thiếu tướng cấp S trẻ nhất đế quốc cam tâm tình nguyện ở cạnh với hình dạng dã. Thượng tá Lục, anh còn có muốn tuyển không đây? Không tuyển thì tôi đi đây, ngoài trời tối đen cả rồi còn phải tìm chỗ để ngủ nữa. Chào mừng cô gia nhập với chúng tôi. Đi thôi, tôi sẽ dẫn cô đi tham quan một chút. Đây là khu giam giữ đặc biệt của nhà tù số 0. Nơi giam giữ đều là những sinh vật chưa xác định mang tính nguy hiểm cao. Hóa ra là vậy. Nguyên soái quân đoàn 3 đế quốc, Kim Diệu. Sức chiến đấu cấp S, Bạch hổ tộc, chỉ số sụp đổ tinh thần 89. Mèo bự quá, một con mèo thật lớn. Ở trái đất, nằm mơ tôi cũng muốn nuôi một con. Cái đệm thịt kia trông vừa mềm mại vừa đàn hồi. Tổng tư lệnh bộ chỉ huy chiến lược đế quốc, Hàn Châu. Bao đen tộc, chiến lược cấp S, chỉ số sụp đổ tinh thần 91. Thiêu chủ tộc Thiên Linh Tốn, linh thú chiến lược cấp S, chỉ số sụp đổ tinh thần 88. Thiêu chủ tộc Chu Tước, Chi Hằng, chiến lược cấp S số cộng, chỉ số sụp đổ tinh thần lên tới 93. Hoàng tộc Hải Viên, Thương Mão, Nhân Ngư, chỉ số sụp đổ tinh thần 95%. Anh ta đã không ngoi lên mặt nước 11 ngày rồi, vượt quá 2 tuần không đổi khí, chức năng phổi sẽ bắt đầu tổn thương. Bạch hổ, báo đen bị thương. Chu Tước, Niên Ngư, bất kể là ai, đều là sự tồn tại mà nằm mơ tôi ở trái đất cũng muốn nuôi dưỡng. Thú cưng duy nhất của tôi trong suốt 4 năm đại học và 3 năm làm việc là một con thạch sùng bò từ ngoài cửa sổ vào. Ngày hôm sau nó còn chạy mất hút. Bây giờ tôi có thể nuôi tận 5 con liền. Bao ăn bao ở, lương tháng hơn vạn tệ. Ông chủ cứ yên tâm, công việc này tôi nhất định sẽ làm, ai cũng đừng có giành với tôi. Được thôi, theo tôi đi ký hợp đồng. Thế tôi sống ở đâu? Đi theo tôi. Nơi đây chính là khu vực sinh hoạt của nhà tù số 0. Vào đi thôi. Ở trái đất, tôi viết có suốt 7 năm chơi. Tích có 7 năm tiền lương mới đủ mua một căn hộ độc thân 35 m². Mới đến thế giới thú nhân ngày đầu tiên đã được ở biệt thự độc lập rồi. Đây là thẻ đặc quyền của cô, có thể lưu thông ở tất cả các khu vực. Nhưng hãy nhớ kỹ, tuyệt đối không được bước vào khu vực quan sát. Lúc bất kỳ người bị giam giữ nào đang tỉnh táo đưa dịch dinh dưỡng, phải dùng thông đạo vận chuyển, nhất là Thương Nguyệt, quản ngục tiên nhiệm. Đã thử xuống nước tiếp xúc với cậu ta, tới gần đã bị trường lực tinh thần hất văng ra rồi. Lúc ra ngoài còn nằm bẹp liệt giường suốt 3 ngày bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ.
Mỗi ngày, bộ hậu cần của đế quốc sẽ giao dịch dinh dưỡng đến. Cô chỉ việc đưa đúng giờ tới từng khu quan sát là được rồi. Có cần nấu ăn không? Nấu ăn sao? Quản ngục Diệp, gia tộc cô chưa từng cho cô ăn dịch dinh dưỡng à? Thượng tá Lục, anh cũng biết tôi là một người mang tinh thần lực cấp DBF. Bọn họ đâu có nỡ cho tôi ăn dịch dinh dưỡng cơ chứ. Cô làm quen với môi trường trước đi. Sáng mai 8 giờ, chính thức bắt đầu công việc. Phải rồi, quản ngục Diệp. Con chó kéo xe trượt tuyết bên cạnh cô phải chăm sóc nó cẩn thận đấy, đâu phải tôi nuôi. Nó được nhặt trong rừng đó, cứ nhất quyết đòi theo tôi bằng được. Nhưng ngài yên tâm đi, nó ngoan lắm. Ngậm mồm lại. Chó lớn à, mày có nghe thấy không? Tao có việc làm rồi. Lương tháng 3 vạn, sau này chúng ta không cần phải chịu đói bụng nữa. Tên Lục Vũ này thật sự sẽ giữ bí mật cho mình sao? Bạch Phi Lộ rốt cuộc đang ủng mưu tính kế điều gì đây? Nhưng trước mắt có một vấn đề còn quan trọng hơn. Cô giống cái ngốc nghếch này, rốt cuộc có biết hay không? Việc tiếp theo cô ấy phải chăm sóc là kiểu người gì chứ? Cả. Hừ. Hắc cỏ mèo. Hồi đó bị chập mạch mới đi mua nó, tưởng rằng ngày tận thế đến vẫn còn có thể chọc ghẹo mèo hoàng. Bây giờ nghĩ lại tới con bạch hổ khổng lồ ở khu quan sát số 1 hắc. À, chức năng tự động phân khu này đúng là tuyệt đỉnh. Y xì đúc quy nông trại vậy. Cỏ mèo phải được trồng riêng ở nơi nổi bật nhất mới được. Hành, tỏi, ớt, dâu tây, dưa hấu. Ha. Giống như một thứ bột nhão chưa chín của bột mì và sủi cảo, đã bị loại bỏ mọi cảm giác khi ăn, lại cho thêm một muỗng bột protein chẳng có chút gia vị nào, trống rỗng, nhạt nhẽo và hoàn toàn không có linh hồn. Đúng là ghê tởm quá đi mất. Đây là thứ cho người ăn à? Nhân dân đế quốc đang sống những tháng ngày cực khổ thế nào vậy? Dịch bột thêm đường thì vẫn là vị đường hóa học chất lượng kém. Tách. Đây mới chính là ý nghĩa của việc sống sót chứ. Kỳ lạ, vừa nãy rõ ràng đã ném vào rồi mà. Thà. Quả nhiên mình là cô gái được trời chọn. Ha. Không gian trồng trọt, linh điền không gian. Trồng trọt tăng tốc, cộng thêm chức năng tự động bổ sung hàng. Cái trang bị này để trong truyện điền văn thì cũng gọi là cấu hình đỉnh của chót đó. Đại nữ chủ trong giảng văn. Ha. Mỡ thịt nướng, còn có mùi vị cỏ mèo nữa. 2 bữa thịt nướng. Chỉ số sụp đổ từ 80 giảm xuống còn 77, giảm tròn trịa 7 điểm. Chuyên gia an ủi cấp A của quân đội thực hiện sơ lý toàn diện. Cũng chỉ đè nén được từ 3 đến 5 điểm. Ai còn cần tôi phải phối hợp thả lỏng, tiến vào trạng thái bán hô ấy chỉ nướng cho tôi 2 bữa thịt.
Tôi chỉ cần há miệng ăn là xong rồi. Cây cỏ mèo đó. Sau khi chất lỏng thực vật thanh mát kia trôi xuống yết hầu, những điểm bạo động dây dưa méo mó ẩn giấu ở nơi sâu thẳm của tinh thần đã lặng lẽ nới lỏng ra rồi. Kể từ lúc 12 tuổi ra chiến trường cho đến tận bây giờ, tôi chưa từng có được loại cảm giác nhẹ nhõm này. Con người ngu ngốc này, rốt cuộc cô có biết hay không? Cô đã rước lấy củ khoai lang nóng hỏng tay như thế nào chứ? 5 người ở trong nhà tù này, không một ai là đơn giản cả. Ngày mai cô ấy phải chính thức bắt đầu công việc, bước vào 5 khu quan sát kia. Tôi sẽ theo cô ấy, bảo vệ cô ấy là được. Cổ phần, không sai. Ngựa chết đành xem như ngựa sống mà chữa vậy. Tôi cảm chắc là không có chú mèo nào từ chối được hộp cỏ mèo đâu nhỉ. Thiếu một bó rồi. Chú cho tham ăn nhỏ này, mày cũng thích à? Nếu thích ăn thì tao cho ăn thỏa thích. Đám cỏ mèo tao trồng, chúng nó mọc nhanh như cỏ dại vậy. Mày muốn ăn bao nhiêu, tao sẽ có bấy nhiêu. Sao có thể loại cỏ này? Tinh thần lực của mình giảm rồi. Con người này không hề đơn giản đâu. Mấy tên xui xẻo kia đều ăn rồi. Chắc chắn có mờ ám, mình cũng nên thử xem sao. Chịp đường. Này con cá kia, đến giờ ăn cơm rồi. Anh có định ăn không vậy? Không ăn là tôi đi đó. Ây, không sao không sao. Để tôi vào xem thử. Chính là chỗ này, cẩn thận. Yêu cầu của bên A chính là mục tiêu theo đuổi của tôi. Chỉ tiêu đánh giá hiệu quả làm việc nhất định phải hoàn thành. Lưới đánh cá. Ở đâu ra cái lưới đánh cá này? Đường đường là hoàng tộc Hải Nguyên ta, một trong 3 người duy nhất của đế quốc có chiến lược cấp SS. Vậy mà lại bị người ta dùng lưới bắt cá để vớt lên. Ha ha ha. Giống cái ngốc, cơ mà cũng chỉ có cô ấy mới làm ra chuyện như vậy. Như vậy mới ngon chứ. Ăn ra ngủ kỹ, mau chóng lớn lên. Chuyện gì thế này? Chỉ số sụp đổ của tôi đang giảm. Sao có thể như vậy được? Dữ liệu này là dấu hiệu tốt lên rồi. À. Một trong 3 chiến lược cấp SS của đế quốc hoàng tộc Hải Nguyên, Thương Mặc, bị một giống cái nhỏ bé dùng siêu lưới vớt lên, ép buộc yêu thương.
Mình đây là uống nhiều cà phê quá, sinh ra ảo giác rồi. Năm đường cong đều đồng loạt đi xuống. Điều này vượt xa giới hạn kỹ thuật y tế của đế quốc. Không có phản ứng đặc biệt gì, trông cũng không giống như là thuốc cấm. Mỗi người bọn họ đều giữ được ý thức tỉnh táo ổn định. Thực sự không phải là dùng kim rượu sao, là do thực vật màu xanh lục mà giống cái kia mang đến. Nguyên soái, có chỉ thị gì ạ? Buổi sáng hôm nay thực vật màu xanh lục mà giống cái kia mang đến là gì vậy? Tôi không rõ. Là do quản mục Diệp Đường tự mang đến. Nguyên soái, ngài không cảm thấy có bất kỳ sự khó chịu nào sao? Cái loại thực vật kia so với dịch phục hồi toái sáng với hiệu quả của liệu dưỡng sư cấp S cộng lại tốt hơn nhiều. Cậu mau kiếm thêm một chút cho ta đi. Viện trưởng, nhà tù số không xuất hiện tình huống dị thường. 5 người bị giam giữ, chỉ số sụp đổ tinh thần trong vòng 12 tiếng đồng hồ, đồng loạt đi xuống. Mức giảm trung bình vượt qua 5 điểm. Nguyên nhân gây ra là một loại thực vật chưa biết quản mục mới nhậm chức tự mang theo, đồng loạt đi xuống 5 điểm á. Cậu chắc chắn dữ liệu không có vấn đề. Đã hiệu chỉnh lại nhiều lần suốt 3 lần, không hề có hỏng hóc. Việc giám sát hành vi của những người bị giam giữ, tất cả đều hiển thị phản ứng phục của việc sử dụng thuốc cấm. Tên của người quản mục kia là gì? Diệp Đường, 18 tuổi, tinh thần lực cấp W. Lục Vũ, cậu nghe cho kỹ đây, từ bây giờ trở đi, người này là tài nguyên tuyệt mật mang cấp độ chiến lược. Tôi sẽ lập tức điều một đội hộ về cấp A chuyên thuộc về qua đó, không được công khai bất kỳ thông tin nào ra về loại thực vật đó. Cậu hãy tìm cách để thu thập lấy một mẫu vật hoàn chỉnh, không có giới hạn, cứ đi trực tiếp theo đường phê duyệt đặc biệt của tôi. Còn có chính bản thân cô ấy nữa, tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sự cố ngoài ý muốn nào. Tài nguyên tuyệt mật cấp chiến lược, một giống cái cấp W 18 tuổi. Thế giới này ngày càng thú vị rồi. Quản mục Diệp, sáng hôm nay, cái loại thực vật màu xanh lục mà cô đưa, còn lại bao nhiêu? Làm sao vậy? Có vấn đề gì ư? Không có vấn đề. Ngược lại, hiệu quả của nó rất xuất sắc. Tôi muốn mua một mẫu thực vật hoàn chỉnh để dùng cho nghiên cứu đề tài của viện nghiên cứu đế quốc. Anh nói có mèo sao? Thứ đó chẳng đáng giá gì đâu. 50 vạn tinh tệ một cây hoàn chỉnh. Mang cả rễ, mang theo cả lá. Bây giờ có thể chuyển khoản được luôn. Anh nói bao nhiêu cơ? 50 vạn á? Đảm bảo chất lượng, tuyệt đối tươi mới. À, đã chuyển khoản rồi nhé. Cô, 500.000. Đúng rồi, từ hôm nay, lương tháng của cô tăng lên 50.000. Trong danh sách vật tư hàng ngày của tù nhân thêm hộp cỏ mèo vào, cung cấp mỗi ngày. Cô lớn ơi, ta phát tài rồi, 500.000 cộng 50.000 lương tháng. Kiếp trước ta cày có cả năm cũng chẳng kiếm được lần này. Không gian này hình như rộng ra rồi. Chuyện gì thế này? Thế này có hợp lý không? Trồng trọt tăng tốc, tự động bổ sung hàng, lại còn tự động thăng cấp. Bàn tay vàng này bá đạo quá rồi đấy. Đây lại là cái gì nữa? Trắng trẻo mập mạp, có mùi thịt. Chắc là đồ ăn. Cũng lớn, cái này còn sống. Bây giờ chưa ăn được đâu. Thơm, thật sự quá thơm. Lại nếm thử xem. Không được, không thể ăn thêm nữa. Phải trở lại cho họ một ít chứ. Ngoan, lần sau ta lại làm cho mình nhé. Ta là sói, một con sói được trưởng thành cấp S. Trong hồ sơ quân bộ đế quốc ghi rõ tính cách lạnh lùng, một con sói được không giỏi giao tiếp, không phải chó. Ta thực sự không phải chó. Thoải mái, quá thoải mái rồi. 1 triệu, ta có 1 triệu rồi. Ta có 1 triệu rồi. Cú lớn, Nguyên soái vừa chuyển ta 1 triệu. 1 triệu để ta nấu ăn cho ngài ấy. Ngài ấy không muốn ăn dịch dinh dưỡng nữa. Trong tài khoản Nguyên soái, số tiền này chỉ là tiền lẻ. Vậy mà giống cái ngốc này lại vì 1 triệu mà vui đến thế. Nhưng nhìn dáng vẻ vui mừng của cô ấy, ta cũng không thấy ghét. Kim chủ Pa đã lên tiếng, nhất định phải phục vụ tận tình. Muốn giữ chân một thú cưng, trước tiên phải giữ lấy dạ dày của nó. Làm thôi, nếm thử miếng đã. Ngon, quá là ngon. Thật là hời cho mấy gã kia quá đi. Xin mời sếp dùng bữa. Đáng yêu quá, ăn ngon lành kìa.
muốn vuốt ve gây khắp cả quân bộ đế quốc. Không ai dám chạm vào đầu ta. Ngay cả phó quan đưa tài liệu cũng phải giữ khoảng cách nửa cánh tay. Vậy mà cô ấy dám vào đầu ta ngay khi ta tỉnh táo. Cô ấy điên rồi, hay ta điên rồi? Mình quá, mình ghê. Lượng lông này đúng là tuyệt phẩm. Cứu mạng, chỉ muốn ôm nhóc này đi ngủ thôi. Xin lỗi mà. Ta sai rồi, bánh bao không phải sườn kỳ. Ăn lúc còn nóng đi nhé, ta đi trước đây. Cô nàng này gan cũng lớn thật. Không hổ là người do ta nhặt về. Không sao, tay nghề của ta đỉnh thế này, Kinh Trục Pa chắc chắn sẽ không giận đâu. Có khi sau này còn gọi ta phục vụ tận nơi ấy chứ. Tiếp theo, mang cơm cho mấy vị kia nào. Cứ từ từ, rồi sẽ có ngày ôm ấp Mỹ Nam không còn là thần thoại. Cô nàng này, có ta rồi mà vẫn chưa thỏa mãn sao? Còn dám đánh chủ ý lên mấy gã kia nữa. Xin chào, tôi là Tân Quản Mục. Mang bữa trưa cho mọi người đây. Cục bông không cho sờ thì không phải là bé ngoan đâu. Ít nhất cô ấy còn coi ta là chó. Địa vị của chó rõ ràng cao hơn mèo. Vẫn là cún lớn nhà ta ngoan nhất. Bữa sáng của ngài đây, xin cứ từ từ thưởng thức. Đồ chim lông dẹt keo kiệt. Đúng là chẳng đáng yêu bằng bọn lông tròn. Thấy chưa, vẫn phải là ta thôi. Ây da. Này, mời anh ăn kem cây cho hạ hỏa. Ngon chứ, ta biết ngay là mi thích mà. Lần sau sẽ mang hương vị khác cho nhé. Hôm nay có tiểu long bao, ngon hơn dịch dinh dưỡng nhiều, anh nếm thử đi. Chết tiệt, ta đường là hoàng tộc Hải Viên. Sống trọn 300 tuổi. Bao giờ phải chịu nỗi nhục nhã nhường này. Hôm qua bị một giống cái nhỏ bé dùng lưới cá vớt lên như vớt một con cá. Đáng hận hơn là mấy gã ở phòng giam bên cạnh từ hôm qua đến giờ vẫn luôn chế nhạo ta. Chi Hoàn thậm chí còn xuyên qua tường giả tiếng chim biển kêu. Sớm muộn gì ta cũng vặt trụi lông đuôi của hắn, nhưng giống cái này đã cứu ta. Chỉ trong một ngày, chỉ số dục đồ giảm mạnh nhiều hơn cả 3 tháng qua cộng lại. Cô ấy vẫn chỉ là một đứa trẻ, lại bất chấp nguy hiểm bị tinh thần lực cấp S xé nát, bước xuống hồ nước. Hoàng tộc Hải Viên ân oán phân minh, có ơn tất báo, không thể nổi giận với ân nhân. Để đồ xuống, cô có thể đi rồi. Có lẽ ta nên báo cáo với tổng chỉ huy, đề nghị điều ưu liệt về lại Bắc Kinh. Kinh rượu thì có đùi cừu nướng, xương cừu nướng nguyên một, thùng đầy thịt, còn ta chỉ có cỏ với salad. Và cả thứ dịch dinh dưỡng chết tiệt kia nữa. Đậu mầm nhỏ, dựa vào đâu mà phần của ta lại khác hắn? Tất nhiên là người ta trả tiền rồi. Ta thả vườn, ta là thiếu chủ tộc Thiên Linh Chuẩn. Chiến lược cấp S của đế quốc, ba chủ bầu trời, tốc độ bay xếp top 3 cùng cấp. Thả vườn, loại gà béo ạch chỉ biết bới đất bắt bọ ngoài sân ấy hả? Ăn trước trả sau không được sao? Ta đường là thiếu chủ tộc Thiên Linh Chuẩn, ta sợ anh quỵt nợ. Ta sống 33 năm trên đời, chưa từng có ai dám dùng hai chữ quỵt nợ để sỉ nhục uy tín của ta. Anh có biết cỏ mèo bên ngoài giá bao nhiêu một cành không? Anh ăn không của ta bao nhiêu là cỏ mèo, một xu cũng chưa được. Lại còn ngày nào cũng bấm chuông chửi mắng. Cô cứ chờ đấy mà xem, ngày mai ta sẽ ném tiền vào thẳng mặt cô. Khách hàng đã thanh toán thì dịch vụ phải tận tâm. Đậu mầm nhỏ, làm gì có chuyện, đang cãi nhau giờ lại bỏ đi giữa chừng phát cơm cho người khác rồi. Gà thả vườn, muốn ăn thịt thì trả tiền trước nhé. Đậu mầm nhỏ, cô. Ngày mai, nhất định ngày mai ta sẽ ném tiền thẳng vào mặt cô ta. Tiền của anh đâu? Quên mất rồi. Tóm lại là không có đâu. Thả vườn. Hôm nay đã trả tiền chưa? Ngày mai. Ngày mai lại đến ngày mai. Ngày mai sao mà nhiều thế? Cô học đâu ra mấy câu thế này? Giáo dục bắt buộc 9 năm dạy ta đấy, đồ con chim mù chữ.
Ngày mai, nhất định phải lật lại ván này. Nhân ngư là hải tộc, bắt một con cá ngày nào cũng gặm đùi cừu, thì khác gì bắt thú nhân trên cạn ăn rong biển mỗi ngày. Mình quả nhiên là một tiểu thiên tài bình phàm. Nhãi danh, xem ta trị ngươi thế nào. Mùi tỏi nướng thơm lừng, thịt hàu mềm mọng, vị mặn mặn lại pha chút hậu ngọt, hoàn toàn khác với hương vị nước biển. Nhưng mỗi miếng đều gợi nhớ đây là hương vị quê hương. Xếp thật hào phóng. Kinh Diệu có núi thịt, Hàn Châu có đùi gà, Trì Hoàn có đồ ngọt, Thương Mãng có hải sản, còn ta chỉ có dịch dinh dưỡng. Con sói chết tiệt xả làm cho ngày nào cũng chạy đến trước mặt ta nhai thịt ngấu nghiến thì 2-3 lần một ngày, nhiều thì 7-8 lần. Yêu liệt, ngươi làm chó cho đậu mầm nhỏ mà còn thấy thượng đẳng nữa sao? Kiêu ngạo cái gì, ngươi chỉ có lá rau mà ăn thôi. Ồ, quên mất, ngươi đến cả lá rau cũng chẳng có mà ăn nữa rồi. Có giỏi thì vào đây so này. Thô lỗ, đúng là một gã võ biển. Đừng quấy rầy lúc ta đang thưởng thức ẩm thực. Cái trận thế này, về trái đất là phải mở tiệc BBQ rồi đó. Diệp quản ngục, xin làm phiền. Viện nghiên cứu cần mua thêm vài gốc cỏ mèo nữa. Lần này sẽ mang đi ngay. Viện trưởng an ninh đã bố trí người vận chuyển chuyên dụng bán. Tất nhiên là bán, chỉ cần tiền vào túi, muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. 5 gốc, miên dễ nguyên đất. Giá cả vẫn theo chuẩn lần trước. 5 gốc, 500.000 một gốc, vị trí là 2,5 triệu. Không vấn đề, chốt đơn. Chọn các người vậy. Đã chuyển khoản. Viện trưởng an ninh bảo tôi chuyển lời tiến độ nghiên cứu của cỏ mèo. Cô ấy sẽ định kỳ thông báo cho cô. Diệp quản ngục, chỗ thịt cừu nướng nguyên con kia có bán không? Không bán, nhưng ta mời anh ăn. Lại đây, ngồi đi. Vừa hai thịt mới nướng xong, cho anh nếm thử tay nghề của ta luôn. Tay nghề của Diệp quản ngục quả nhiên danh bất hư truyền. Tên lục vũ đen tối kia mua cỏ mèo xong, còn ở lại ăn trực, dám cướp miếng ăn trước miệng sói. Món nợ này ta ghi nhớ. Giới hạn của cấp S, bước trần mà tộc Thương Lang bao đời nay không thể vượt qua, nay đã vỡ nát. Cấp SS, chiến lược cấp SS thứ 4 của đế quốc. Tộc Thương Lang không có huyết mạch thần thú, không có truyền thừa hồng hoang của tộc Bạch Hổ, không có thiên phú niết bàn của tộc Chu Tước. Ta đột phá cấp S năm 17 tuổi. Phụ thân bảo đời ta đến đây là tới đỉnh rồi. Không ngờ giống cái nhỏ bé này lại xuất hiện. Vì ta, trong nửa tháng, bước chân khống chế tộc Thương Lang suốt 2000 năm đã bị cô ấy dùng chiếc đùi cừu nướng nhẹ nhàng chọc thủng. Cô ấy chỉ có ta thôi. Bắc Kinh có yêu minh tọa trấn sẽ không xảy ra đại loạn đâu. Còn người bảo vệ được cô ấy chỉ có ta. Được không? Cung lớn. Mi ăn nhiều bột nở quá, hay là ta chưa tỉnh ngủ vậy? Đúng là bé cung ta nuôi nửa tháng nay, không sai. Nhưng kích cỡ không đúng. Chỉ sau một đêm, từ con thú nhồi bông giá 200 đồng biến thành chiếc siêu xe 2 triệu rồi sao? Sao Mi lại lớn nhanh thế này? Mau khai thật cho ta. Mi là thú nhân phải không? Thà, thú nhân gì cơ? Ta chỉ là một chú cún bự, không hiểu cô đang nói gì đâu. Đến chính ta, nuôi nửa tháng còn từ con đà dù biến thành người bình thường, nuôi ra được một con quái vật to đùng thế này, có vẻ cũng không phải là vô lý. Cũng phải, duyên không đến thu thế, chuyện thế này còn gặp được, thì nuôi một chú chó lớn lên một cỡ có gì đáng kinh ngạc cơ chứ. Ta quả nhiên là cao thủ nuôi heo, vẫn phải tiếp tục nỗ lực. Mấy con ở bên trong ốm yếu đáng thương quá. May quá, qua mặt được rồi. Theo điều 10 chương 3 của luật quản lý giam giữ đặc biệt đế quốc, chỉ số sụp đổ giảm xuống dưới 75 và ổn định hơn 48 giờ, sẽ tự động thỏa mãn điều kiện xuất ngục. Không ngờ cũng có ngày họ được thả tự do.
Nhà tù số 0 từ khi thành lập đến nay, đây là lần đầu tiên áp dụng quy định này. Trước đây, chưa từng có tên tội phạm nào có mức sụp đổ giảm từ 85 trở xuống, không một ai cả. Thiêu chủ Trì Hoàn, đánh giá tinh thần lực của ngài đã đạt chuẩn ra tù. Quân bộ đã phê duyệt trả tự do. Vui lòng hoàn tất thủ tục ra tù trong vòng 3 ngày làm việc. Tiêu chủ, sao mức sụp đổ của ngài cứ như biểu đồ chứng khoán vậy? Ồ, lại vọt lên rồi kìa. Xem ra không được ổn định cho lắm, không ra tù được rồi. Cái gã này đúng là kiếm chuyện gây sự mà. Thôi bỏ đi. Ngài ấy làm quan lớn, nói gì chả được. Tiêu chủ, sao ngài lại không muốn đi? Giống cái của ta ở đây, ta còn đi đâu được nữa? Tiêu chủ, tại sao ngài không muốn đi? Giống cái của ta ở đây, ta đi đâu chứ? Châu nước mạnh nhất đế quốc lại dùng cách thao túng mức sụp đổ để bám giết không, lý do là để theo đuổi Diệp Đường. Còn cần mặt mũi nữa không hả? Quyền tự do ra vào chỉ giới hạn trong khu sinh hoạt và không gian chung. Tuyệt đối không được gây phiền phức cho nhà tù, nếu không tôi sẽ báo cáo tình hình của cậu lên trên, hậu quả thế nào cậu tự biết. Tôi tuyển một quản mục tinh thần lực double F. Nửa tháng, cô ấy vỗ béo 5 tên tội phạm nguy hiểm nhất cho mặt mày rạng rỡ. Giờ có một tên ăn vạ không chịu đi, năng nặc đòi theo đuổi cô ấy. Viện trưởng an ninh liệu có tin nổi không? Ngay chính tôi còn khó mà tin được. Hương vị của sự tự do. Và thả vườn, ngươi đáng thương quá đi. Chim lửa, ngươi muốn chết hả? Ta có quyền tự do đi lại. Ngươi không có, ta có bánh kẹp xoài ngàn lốc. Ngươi chỉ có dịch dinh dưỡng. Ta có thêm su, trà sữa chân trâu, bánh lava sô cô la, bánh pancake xoài, trà hoa quả, nước ngọt có ga ướp lạnh. Ngươi không hề có. Ta không thèm chấp con chim mù chữ. Ta đi tìm tiểu quản ngục đòi ăn khuya đây. He. Trì Hoàn, ngươi quay lại ngay cho ta. Ngươi sao ngươi lại ra ngoài được? Ta được xuất ngục rồi mà, tiểu quản ngục. Cũng lớn, mi đừng giận mà. Ngoài Diệp Đường ra, không ai được phép gọi ta là chó. Ấy, hắn nào phải là chó? Cô bị lừa rồi. Hắn là Ưu Liệt, thiếu tướng quân đoàn 3 đế quốc, thế tử của tộc Thương Lăng. Cha hắn là cựu tộc trưởng tộc Thương Lăng, anh trai hắn, Ưu Minh, là tổng chỉ huy tuyến phòng thủ. Hắn là sói, hiện tại đã đạt cấp từ đầu đến cuối. Hắn không phải chó hoang nhặt được trong rừng đâu. Cô ngốc thật đấy. Tên rác rưởi này chỉ giỏi biện hộ cho bản thân. Sao không nói luôn hắn là thần thú đi? Tộc Thương Lăng từ xưa đến nay làm gì có huyết mạch thần thú, cho nên hắn là sói. Hắn không phải chó. Hắn đang lừa cô đó. Cô cũng nên tỏ vẻ tức giận một chút chứ. Cho dù hắn là Ưu Liệt như anh nói, ra thế hiển hách như vậy, thì giả làm chó bám theo ta làm gì? Ta có gì đáng để mưu đồ đâu. Hắn mưu đồ nhiều thứ lắm, ví dụ nhiều. Chị Hằng, anh biết ta gặp hắn thế nào không? Hôm đó, ta bị gia tộc ném ra khỏi cửa, trên người không có lấy một cắc, ốm yếu đến mức đi 2 bước đã thở dốc xuất hiện. Hắn cướp miếng thịt của ta, về sau lại đi săn thú cho ta, băng qua cả cánh rừng, hộ tống ta một mạch đến nhà tù số 0. Khi đó, ta chỉ là một phế vật trắng tay. Anh nói xem, hắn mưu đồ gì? Tiểu quản ngục, cô đáng thương quá. Họ không cần cô, nhưng tiểu gia đây cần cô. Sau này tiểu gia sẽ bảo vệ cô. Ai bắt nạt cô, tiểu gia thương sống kẻ đó. Anh im đi, ta không hề đáng thương. Ta có nhà, có chó, có tiền tiết kiệm, khóc cái nỗi gì chứ? Giống cái ngốc nghếch, nhưng chắc cũng chỉ có cô ấy mới làm vậy. Tóm lại, bất kể hắn là chó hay sói, là thiếu tướng hay tộc trưởng gì đó, tiểu gia đã nhận định tiểu quản ngục rồi. Pháp luật đế quốc quy định giống cái được phép có ít nhất 1 mình hắn không nuốt trôi đâu. Đây,
Các anh muốn đánh thì ra ngoài mà đánh, đừng dẫm lên luống tỏi tây của ta. Ai còn dám đạp vào ruộng của ta, tối nay khỏi có thịt mà ăn. Mặc kệ hắn là giống gì, ta nói hắn là chó thì hắn chính là chó. Mi là chó của ta, nhớ chưa hả? Tiểu quản mục, đây là lông đuôi của ta, tặng cô đấy. Wow, đẹp quá. Cái màu sắc này đúng là tuyệt, ta mang về làm kẹp sách thôi. Kẹp sách, tín vật cầu hôn của tộc Chu Tước. Sách giáo khoa đế quốc ghi dành ra đó, vậy mà cô ta dám đem làm kẹp sách sao? Thôi bỏ đi, cậu ta nhận là được rồi. Chi tiết để sau hãng nói. Con chim lửa này hành động cũng nhanh đấy. Ý nghĩa duy nhất của Chu Tước cả đế quốc không ai không biết. Nó tương đương với cầu hôn. Nhưng giống cái ngốc này chắc chắn không biết. Cảm ơn nhé chim lửa. Món quà này tôi rất thích. Cô ấy không biết ý nghĩa duy nhất. Cậu dám tiền trảm hậu tấu hả? Cẩn thận ta vặt sạch lông cậu đó. Đế quốc quy định giống cái phải có ít nhất 3 thú phu chính cậu không quản được đâu. Hai người đừng đứng được ra đó nữa, lại đây giúp tôi nhổ cỏ đi. Ai làm nhiều bữa tối sẽ được thêm thịt. Cưng con, à không, yêu liệt. Những lời chị Hằng nói đều là thật phải không? Là thật, tôi là thiếu chủ tộc Thương Lang, thiếu tướng quân đoàn 3 đế quốc. Tôi đã nói mà, một con chó sao có thể hiểu tiếng người còn biết gật đầu. Anh từ ngày đầu tiên đã lừa tôi, em cũng đâu có hỏi anh. Vậy anh mưu đồ gì? Lúc đó tôi chỉ là một kẻ phế vật không một xu dính túi. Thịt nướng của em đã làm chỉ số sụp đổ tinh thần lực của tôi giảm xuống. Tôi vốn định nhốt mình vào nhà tù số 0. Đi ngang qua rừng lại ngửi thấy mùi thịt nướng của em, sau đó thì không muốn đi nữa. Cho nên anh vì ăn trực mới ở lại sao? Lúc đầu thì đúng, sau này thì không. Vậy sau này là vì cái gì? Tôi bỏ đi, mặc kệ anh là chó hay sói. Anh là do tôi nuôi lớn, sau này vẫn là cục bông của tôi. Nhớ kỹ đấy, thú nhân không bao giờ làm nô lệ, trừ phi bao ăn bao ở. Bạn bè quả nhiên không lừa tôi. Quản ngục nhỏ thật đáng thương, lại bị gia đình ném ra ngoài, con một mình đi xuyên rừng. Nếu không gặp con chó thối phòng chừng đã không đến được đây. Lúc hôn nhà họ Diệp suýt chút nữa hại chết quản ngục nhỏ của ta. Hại chết quản ngục nhỏ chính là hại chết trà sữa, bánh kem lạnh không thể nhẫn nhịn được. Tôi hôm qua vừa mới cho cậu ta quyền tự do ra vào, đặc biệt căn dặn không được đốt bất cứ thứ gì. Cậu ta đồng ý lưu loát hơn bất kỳ ai. Kết quả còn chưa qua 24 giờ đã đốt luôn cổng nhà người ta. Thiêu chủ Chỉ Hằng hiện vẫn đang bị giam giữ tại nhà tù số 0. Đêm qua chưa từng rời đi. Việc nhà họ Diệp bốc cháy không liên quan gì đến nhà tù số 0. Xin lỗi, tôi cũng là bị ép thôi. Từ nhỏ đến lớn chưa từng nói nửa lời dối trá trong công vụ. Nhưng nếu để nhà họ Diệp điều tra ra là do Chỉ Hằng làm, bọn họ sẽ tới tìm Diệp Đường gây rắc rối. Mà mấy vị đại lão này có thể xóa sổ nhà họ Diệp khỏi bản đồ đế quốc. Cậu làm hả? Đúng vậy, tiểu gia nói được làm được. Làm đẹp lắm. Thế nào, để ta làm thú phu của em đi. Bảo đảm em không thiệt. Sao anh ba câu không rời chuyện này vậy? Em nhận lông đuôi của ta tức là đã đồng ý rồi. Chà anh này, sao tôi có thể vì một con chim mà từ bỏ cả một vùng lông xù chứ? Em không biết lông đuôi của tộc Chu Tước là tín vật cầu hôn sao? Sách giáo khoa đế quốc viết rành ra đánh cả à? Tôi chưa từng đi học. Người nhà họ Diệp sẽ để một kẻ cấp double ra ngoài làm mất mặt sao? Em chưa từng đi học. Bọn họ ngay cả đi học cũng không cho em đi, thật đáng thương. Ta sau này nhất định sẽ đối xử tốt với em. Ây, anh lại khóc. Kiếp trước anh chết đuối à? Tiểu gia tặng em thì nó là của em. Bây giờ không đồng ý cũng không sao. Tiểu gia chính là nhận định em rồi. Em không nhận, tiểu gia ta sẽ nhảy vào nồi chết trước mặt em cho xem. Đừng làm ồn nữa. Tổ thẩm tra của Bộ An ninh ngày mai sẽ đến. Thiêu chủ Chỉ Hằng xin hãy về khu quan sát đợi. Bị hỏi đến thì cứ giả ngốc. Có chuyện gì thì nhắm vào tôi, đừng làm khó em ấy. Anh thấy tôi giống như đang muốn làm khó em ấy sao? Anh vẫn nên tự lo tốt cho mình đi. Yêu liệt, an toàn của quản ngục nhỏ đành giao lại cho anh. Em ấy ra ngoài anh phải đi theo. Nửa đêm đói bụng xuống bếp anh cũng phải đi theo. Em ấy là giống cái của ta, không cần ngươi phải bận tâm. Cùng lắm thì ngươi làm lớn ta làm nhỏ, tiểu gia sẽ không bỏ cuộc đâu. Và chào mừng các vị, xin mời đi theo tôi. Thiêu chủ Chỉ Hằng,
Tôi qua cổng nhà họ Diệp bị phá hoại. Tại hiện trường phát hiện tàn dư chân hỏa chu tước. Xin hỏi ngài có thể giải thích một chút được không? Wow, trận trượng lớn thế cơ à? Hóa ra chỉ là cái cổng bị đốt thôi, đốt rồi thì xây lại một cái thôi. Nhà họ Diệp không đến nỗi ngay cả một cánh cửa cũng không sửa nổi. Tiểu gia đêm qua ngủ ở khu quan sát, chẳng đi đâu cả. Ông nhìn tôi giống một con chim nửa đêm bay ra ngoài đốt cổng sao? Vị này là đương kim quản ngục của nhà tù số 0. Theo như tôi biết, cấp độ tinh thần lực của cô ta là double F, một giống cái cấp double F. Có tư cách gì để quản lý nhà tù số 0? Thượng tá Lục thuê một giống cái cấp double F. Có vi phạm quy định bổ nhiệm nhân sự của đế quốc hay không? Để một giống cái có tinh thần lực yếu ớt quản lý những tù nhân nguy hiểm nhất, liệu có thuộc về mối nguy hiểm an toàn nghiêm trọng? Rắn lươn lẹo, ông là ai? Văn bản bổ nhiệm của tôi do quân bộ đế quốc chính thức cấp. Trên hợp đồng đóng ấn vàng điện tử của quân bộ. Ông không phục thì đến quân bộ đi, hay là nói quyền của ông còn lớn hơn cả quân bộ. Ông vừa nói tinh thần lực của tôi yếu ớt, không thể chịu đựng được huy áp cấp S. Vậy xin hỏi ông nhìn xem, bộ dạng tôi hiện tại có giống như đang không chịu được. Tôi làm việc ở đây nửa tháng rồi. Chỉ số sụp đổ của 5 người bị giam giữ toàn bộ đều đạt chuẩn. Một điều tra viên ngoại cần đến cả thẻ công tác cũng không đeo như ông, lại chạy đến địa bàn của tôi chỉ tay 5 ngón. Một giống cái phế vật còn chưa thoát khỏi thời kỳ ấu tể. Dựa vào đâu mà đảm nhiệm chức quản ngục? Nơi đây giam giữ những anh hùng của đế quốc. Để một phế vật có tinh thần lực hoàn toàn có thể bỏ qua, tôi quản lý họ, đây không phải là đẩy họ vào hố lửa sao? Những lời này của tôi hoàn toàn là vì nghĩ cho sự an toàn của những người bị giam giữ. Hóa ra các người biết tiểu ngục chủ vẫn chưa thoát khỏi thời kỳ ấu tể. Bỏ rơi ấu tể giống cái. Theo luật pháp của đế quốc, vứt bỏ, ngược đãi giống cái vị thành niên. Mức án cao nhất có thể lên đến tù chung thân. Nhà họ Diệp các người là muốn vượt quyền trên cả luật pháp đế quốc sao? Nguyên soái đại nhân, tôi không có ý này. Lão rắn lươn lẹo, ai cho ông lá gan chạy đến đây mắng chửi quản ngục nào? Ông tính là cái thá gì? Một thứ ngay cả cửa nhà họ Diệp cũng không vào nổi. Ra cả hết đát rồi, hừ. Lão trạch già, lão sâu dài, bò sát giả lớn lên xấu như vậy còn đi ra hù người. Nói đi, ông muốn chết thế nào? Mục đích của cô hôm nay không phải là giết chết con rắn này, người chết sẽ không trả tiền. Miên soái, bỏ rơi ấu tể giống cái thực sự bị phán nặng như vậy sao? Luật pháp đế quốc chương 7 điều 12. Vứt bỏ, ngược đãi giống cái vị thành niên, phán mức án cao nhất là tù chung thân. Bọn họ còn ngược đãi tôi, không cho tôi cơm ăn. Tôi đói đến mức phải gặm vào cây. Mùa đông không có đá sưởi ấm, lạnh cóng đến nỗi toàn thân phát cước, không cho tôi đi học, ngay cả chữ cái cũng là úp mặt vào khe cửa học lén. Em sống thật quá khổ. Phụ thân à, tiểu gia sẽ bảo vệ em. Thế này đi, chuyện đòi tiền coi như tôi chưa từng nói qua. Vì tổn thất tinh thần, tôi bị nhà họ Diệp các người ném ra ngoài té ngã trên bãi đá giữa đêm hôm khuya khoắt một thân một mình trong rừng, suýt chút nữa khoản này phải tính chứ nhỉ? Phí nuôi dưỡng, tôi sống ở nhà họ Diệp 18 năm, các người từng cho một hạt gạo nào, dù gì cũng là người nhà họ Diệp, cứ trả trước đi, quay về tìm nhà họ Diệp báo cáo thanh toán chi phí nuôi dưỡng. Ông nhìn tôi xem, lúc đó ốm đến mức chỉ còn mỗi bộ xương. Học phí, các người không cho tôi đi học, ngay cả sách giáo khoa chương 3/5 cũng chưa từng được học qua. Đây là tiền bồi thường giáo dục. Nơi ở thì là ngôi nhà hoang ngoài sân sau, cửa sổ không có kính, điều kiện sống thậm chí còn không bằng nhà tù. Tổng cộng là 1.400.000 tân tệ, quẹt thẻ hay tiền mặt. Quản ngục Diệp, tôi cũng không phải thú phụ của cô. Những chi phí này có tính thế nào cũng không đổ lên đầu tôi được chứ. Ông chẳng phải là người của nhà họ Diệp sao? Nợ của nhà họ Diệp tính lên đầu ông không phải vừa vặn sao? Ông còn có ý kiến gì à? Không, tôi trả 1.400.000. Tôi bây giờ liền đã chuyển khoản thành công. Tốt lắm, hôm nay thêm món. Tất cả đều có cừu nướng nguyên con. Một 1.400.000, cô nhóc này ngay cả khóc cũng có thể kiếm ra tiền. Giá đỗ nhỏ. Tôi chuyển cho cô một khoản tiền ăn, số tiền cứ theo tiêu chuẩn của con chim lửa phòng bên cạnh. Con gà thả vườn này, trên dưới toàn thân chỉ được cái miệng cứng. Đây là thứ mỗi ngày bọn họ đều ăn sao?
Ta đã ăn dung dịch dinh dưỡng suốt nửa tháng. Nửa tháng nay ta rốt cuộc đã bỏ lỡ những gì? Đồ chôn điên. Năm vị kim chủ toàn bộ đều đã thực hiện được tự do ăn uống theo bữa hàng ngày. Nhà ăn nhà tù của Diệp Đường tôi chính thức khai trương. Giống cái ngốc này, vui mừng thành bộ dạng thế này. Tuy nhiên, nhìn em ấy vui vẻ ta cũng vui. Cảm ơn các anh hôm nay đã giúp tôi. Chủ nhân, Diệp Đường đó. Cô ta hiện tại là quản mục của nhà tù số 0. Bên trong đang giam giữ 5 người. Toàn bộ đều là chiến lược hàng đầu của đế quốc. Toàn bộ đều đứng về phía cô ta. Cô ta còn ngay trước mặt tổ thẩm tra, tố cáo nhà họ Diệp vứt bỏ, ngược đãi ấu tể giống cái vị thành niên, một kẻ phế vật cấp double F. Chẳng qua là cậy vào mấy tên tù nhân chống lưng. Luật pháp đế quốc là luật pháp đế quốc. Cô ta có bằng chứng gì chứ? Thế nhưng nguyên soái Kim Diệu đã đích thân dẫn chiếu điều 2 chương 7 luật pháp đế quốc. Cô ta dám đi thư kiện sao? Không chắc chắn, nhưng quyền quản ngục nhà tù số 0 Lục Vũ là học trò của viện trưởng viện nghiên cứu đế quốc an ninh. Nếu anh ta ra mặt đi kiểm tra xem thời hiệu khởi kiện của luật pháp đế quốc chuẩn bị đối phó một kẻ phế vật cấp double F, cho dù có người giúp đỡ cô ta, nhà họ Diệp cũng không phải là quả hồng mềm. Nhà họ Diệp muốn vượt quyền trên cả luật pháp đế quốc, vậy thì để tòa án tối cao đế quốc cho họ một câu trả lời. Ra tay trước một bước luôn tốt hơn là chịu đòn thụ động. Tập hồ sơ kiện tụng này, một khi bước vào quy trình xét xử của tòa án tối cao, nhà họ Diệp cho dù muốn cắn ngược lại Diệp cũng phải bước qua ải luật pháp đế quốc trước. À, Giá Đỗ nhỏ, đưa tôi một miếng màu hồng đó đi. Cái này là chỉ hàng đặt trước rồi. Dựa vào cái gì tôi trả khoản tiền ăn uống bằng với cậu ta? Cậu ta dẻo miệng. Dẻo miệng á, cậu ta chỉ biết nói quản ngục nhỏ thật giỏi, quản ngục nhỏ đẹp nhất, tiểu gia thích quản ngục nhỏ nhất, thế này cũng gọi là dẻo miệng. Anh cũng có thể thử xem. Giá Đỗ nhỏ, cô. A Thả Vườn cố lên. Chim Đường, cậu im miệng đi. Hey. Nể tình anh hôm nay đã giúp tôi mắng chửi xả thanh, cho anh thêm một ly nước giải khát. Cảm ơn. Yêu liệt. Lúc đó anh ngửi thấy mùi thịt nướng của tôi trong rừng, liền quyết định ở lại sao? Cơn đau rát từ tinh thần lực đã giảm bớt. Sau đó, ăn miếng thịt đầu tiên, chỉ số sụp đổ giảm đi 1 điểm. Chuyện mà những loại thuốc đắt giá nhất đế quốc đều không làm được, thịt nướng của em lại làm được. Cho nên từ đầu là anh thèm tay nghề nấu nướng của tôi chứ gì. Con chó hư hỏng nhà anh. Nói bệnh, tôi là con sói đẹp trai nhất trần đời. Hơn nữa tôi cũng không phải vì ăn uống. Vậy là vì cái gì? Sau đó em ngồi xổm bên đống lửa, khóe miệng dính vệt dầu mỡ, đôi mắt cong cong nhấm nháp. Ánh mắt em nhìn tôi thật trong trẻo sạch sẽ, chỉ có sự yêu thích thuần túy. Chưa từng có ai nhìn tôi như vậy. Những giống cái trong quân bộ kia nhìn tôi như nhìn một chiến lợi phẩm. Em nhìn tôi giống như đang ngắm nhìn chú chó bự đẹp trai nhất thế giới. Từ khoảnh khắc đó tôi liền quyết định sẽ không rời đi nữa. Anh là một con chó tốt. Sau này tôi sẽ đối xử tốt với anh. Bầu gầu. Ô. Đường, hôn tôi rồi thì chính là thê tử của tôi. Ai nói, ở chỗ chúng tôi cúng con thì cứ tùy tiện hôn thôi. Quy củ của tộc Thương Lang. Anh mấy người quy củ của tộc Thương Lang các anh cũng quá nhiều rồi đó. Anh bây giờ ở chỗ tôi thì phải theo quy củ của tôi. Tôi là cục bông của em. Em là thê tử của tôi. Được rồi, tôi phải nói cho anh biết. Sau này tôi có vuốt ve những cục bông khác thì anh không được khóc đâu đấy. Thiếu tướng quân đoàn 3 đế quốc chính thức thoát ế rồi.
Nhưng chuyện này mà chị Hằng biết được, chị e là sẽ đốt cả nhà tù đi để cầm máu mất. Anh mau biến lại đi, anh mau biến lại đi. Tôi chỉ muốn làm cho em là ngoài ý muốn, tôi xem thêm vài lần nữa là được rồi. Yêu Liệt, anh không nói đạo lý. Quá đức, nhẹ thôi. Nhẹ chút vào mũi tôi. Quản ngục nhỏ, em bị hắn lừa rồi. Hắn cố ý biến thành hình người chính là vì hắn vốn dĩ em phải là một chú chó nhà lành gì đâu. Anh còn không mau mặc quần áo vào. Diệp Đường, không phải em nói tôi làm lớn, hắn làm nhỏ sao? Tiểu gia không quan tâm. Quản ngục nhỏ, em không thể thiên vị như thế được. Hắn có cái gì tiểu gia đều có. Hắn có cơ bụng, tiểu gia cũng có. Tiểu gia còn có cánh, tiểu gia còn biết phun lửa. Chim lửa nhỏ, hiện tại cậu vẫn là một tù nhân, còn tôi là công dân tự do. Anh ấy nói đúng đó, trong hồ sơ đế quốc tôi vẫn còn mang thân phận người đang bị giam giữ. Công dân tự do có thể làm thú phu, tù nhân thì không thể. Đáng ghét, ta muốn khiêu chiến với ngươi, con gà mờ. Đánh không lại liền bay. Hắn không biết bay, ta nắm giữ quyền kiểm soát không trung. Bảo mối nhỏ, cậu đang làm cái gì thế hả? Không phải, là hắn ức hiếp tôi. Em nhìn xem bộ lông này của tôi đều là bị hắn vào đó. Hắn lại còn mổ tôi, đau. Được rồi, không đau nữa. Quản ngục nhỏ, em thiên vị. Tôi là thiên vị đó. Anh ấy là chú chó của tôi. Không phải chỉ là giả dạng làm chó thôi sao? Chú Tước là tín vật cầu hôn, hơn nữa em ấy còn nhận lấy nó, ngay cả một cọng lông cũng chưa từng mới là người danh chính ngôn thuận. Vừa nãy còn ra vẻ trời sập, bây giờ lại có tinh thần rồi. Con chim trụi lông này thật là thay đổi thất thường. Áp lực từ lập trường tinh thần trên người Yêu Liệt có chút không đúng. Không phải là cấp S, cách mấy lớp kính mà vẫn có thể cảm nhận được áp lực của Yêu Liệt. Đột phá lên cấp SS rồi sao? Đúng vậy, giờ ông mới nhận ra sao? Tộc Thường Lang không có huyết mạch thần thú. Người mạnh nhất trong lịch sử cũng chỉ đến đỉnh cấp S. Hắn làm cách nào để đạt được điều đó vậy? Theo quan sát của tôi. Không nói cho ông biết đâu. Chết tiệt. Lêu tức chết ông. Con chim ngốc này, thế mà cũng phải hỏi. Như làm chó cho quản ngục nhỏ thôi. Nhưng tôi mới không thèm nói cho cậu ta biết, con gà thả vườn này đến bây giờ vẫn còn cứng đầu cãi bướng với Diệp Đường. Việc chia sẻ thông tin tình báo với hắn là tuyệt đối không thể nào. Tinh thần lực của chị Hằng đã hồi phục tốt rồi, ý thức cũng tỉnh táo lại, thậm chí có thể biến thành hình người, thậm chí còn ôm lấy một giống cái khóc lóc. Đợi đã, ôm lấy một giống cái. Chị Hằng tên ma vương hỗn thế lúc đánh nhau không thèm nhìn đối tượng, lại biết ôm một giống cái để an ủi sao? Đúng vậy, thưa bộ trưởng, cái đó gọi là Diệp Đường, 18 tuổi, tinh thần lực cấp double, là quản ngục của nhà tù số 0, huyết mạch nhà họ Giã đã bị đuổi khỏi nhà, bây giờ là trẻ mồ côi, có thể chữa trị cho thú nhân có giá trị sụt đổ vượt, còn có thể đem tên ma vương hỗn thế chị cho ngoan ngoãn phục tùng. Nhà họ Giã vậy mà lại ném đi như rác rưởi. Ném đi rất tốt, nhà họ Giã không cần. Ta muốn chuyển cho tiểu thư tính kia 10 triệu tinh tệ làm quà cảm tạ. 18 tuổi thân cô thế cô, không bối cảnh gia tộc, năng lực xuất chúng, còn có thể trị được Chỉ Hằng. Tộc Chu Tước ta quyết lấy bằng được. Hóa ra chú chim lửa này đáng giá như vậy sao? Sáng sớm đã bắt đầu nghĩ đến giống đực khác rồi sao? Không phải, là tộc Chu Tước đã chuyển cho tôi 10 triệu. Cô nhìn xem, 10 triệu thôi mà đã khiến cô vui vẻ như vậy. Gia tài của tôi còn nhiều hơn thế này, cô có muốn gọi thử tên của tôi không? Được, cháu bự nhà chúng ta là đáng giá nhất. Được chưa tiểu quản ngục? Hôm nay để tiểu gia phụ cô một tay, nhóm lửa thái rau bao hết. Nhóm lửa là được rồi, thay rau cứ để tôi, cậu đừng có động vào dao. Có những giống đực chẳng biết thông cảm chút nào. Tiểu quản ngục ngày nào cũng nằm ườn ra đó như ông lớn. Không như tiểu gia biết rót ra. Tiểu quản ngục, con chim ngốc, nó chỉ to bằng quả óc chó. Tiểu quản ngục, cô xem lửa này. Tiểu quản ngục, đây là tai nạn cô tin không? Cậu nghĩ sao? Tiểu gia đền hết, tổn thất thiết bị nhà bếp, tổn thất nguyên liệu nấu ăn, tổn thất vườn rau. Khi sửa chữa lại tường, tôi sẽ không lôi bản tính ra đâu. Tự cậu tính toán đi.
Đền tiền là một chuyện. Bắt đầu từ hôm nay, dọn dẹp và sửa chữa nhà bếp, sơn sửa lại. Tất cả do cậu làm. Lông vũ của cậu làm chổi quét nhà đúng là quá hợp. Chim Mốc, tôi biết ngay mà. Lại đây, ăn mì thôi. Cảm ơn. Bỏng, thòng thật. Cậu ta lại thế rồi. Hắn tuyệt đối là cố ý. Đường, khoe miệng em dính nước súp kìa. Để tôi đi lấy khăn giấy. Cốt. Tiểu quản Mục hôm nay tâm trạng không tốt nhạt, bởi vì nhà bếp bị tôi đốt rồi. Cậu đốt là tai nạn mà. Dù sao thì tiểu gia cũng đã đền tiền, còn đang phải quét nhà nữa. Nhưng ngày mai, món tráng miệng e là phải hoãn lại rồi. Hoãn lại? Tôi vừa nộp tiền cơm mà cậu lại bảo tôi hoãn. Anh có thể đi tìm tiểu quản Mục để nói lý mà. Tên khốn này, cậu là cố ý. Tôi cố ý thiêu dụi nguyên liệu của chính mình sao? Cậu bị úng não à? Im miệng đi. Thưa Bộ trưởng, đã tra rõ huyết mạch nhánh họ Dã của Diệp Đuổi, kiểm tra ra tinh thần lực vứt ở hậu viện tự sinh từ 18 năm chưa từng vào gia phả, không nhận được bất kỳ tài nguyên gia tộc nào. Trước vì kiểm tra ra tinh thần lực chính Brett phân phối đến Sơn Sinh sản không rõ. Nói cách khác, không bối cảnh gia tộc, không có chỗ dựa, không có thế lực dây dưa, không bối cảnh gia tộc rất tốt, sẽ không có ai tranh giành với tôi. 18 tuổi mồ côi năng lực xuất chúng, còn có thể khống chế được trì hoàn giống tốt như vậy, bị nhà họ Dã xem như quả thực là bánh rớt từ trên trời xuống. Phái người đi báo cho Lục Vũ một tiếng, tộc Chu Tước có ý thúc đẩy hôn ước giữa Trì Hoàn và Diệp Đường. Là văn bản chính thức sao? Để tôi phác thảo, thăm dò ý tứ đối phương trước đã. Đừng để cho thằng nhóc Trì Tuyên biết. Nếu nó biết trong nhà đang giúp nó, cái đuôi chắc vểnh lên tới tận trời, không chừng lại gây ra chuyện thị phi gì nữa. Thằng nhóc thối đó đúng là lần đầu tiên có chút tiền đồ. Tộc trưởng tộc Chu Tước đích thân ra mặt giục cưới. Chuyện này so với việc Trì Hằng tự mình theo đuổi chuyện này cuối cùng vẫn phải xem ý của Diệp Đường. Một cô nương double bé nhỏ đến nhà tù số không được một tháng, tay đã tích cóp được hàng chục triệu, chữa khỏi cho 5 tù nhân nguy hiểm nhất đế quốc. Bây giờ ngay cả tộc trưởng tộc Chu Tước cũng phải tranh giành làm ăn ra. Nói đúng, trên thế giới này chuyện gì cũng có thể xảy ra. Tiểu quản Mục, hôm nay còn muốn tiểu gia phụ giúp không? Không cần đâu. Vậy tiểu gia giúp cô nhóm lửa là được chứ gì? Lần trước là tai nạn, lần này tiểu gia sẽ kiểm soát tốt ngọn lửa. Không cần đâu. Vậy tiểu gia đi quạt cho cô được chưa? Cô cứ đứng cạnh quạt gió đi. Đừng chạm lửa, đừng chạm dao, đừng chạm dầu, đừng chạm bất kỳ vật gì dễ cháy. Con chim ngốc này đã đốt nhà bếp một lần, vẫn chưa nhớ đời, lại dần tới nữa. Nhưng ít ra lần này cậu ta không động vào lửa. À, cháy rồi á. Sao rồi, tiêu hết rồi. Làm sao đây, làm sao đây? Cô ấy sẽ không đuổi tôi ra ngoài chứ? Tiểu quản Mục, tôi sai rồi, xin lỗi. Xin lửa, cậu nói xem nên làm thế nào? Tôi phải đền bao nhiêu tiền? Tiểu gia đền hết, đền gấp đôi, không, gấp 10 lần. Nhưng mà hôm nay nguyên soái bọn họ ăn gì? Cậu đã thiêu dụi toàn bộ phần ăn của họ rồi. Sơn cừu nướng của Kinh Diệu đã bốc hơi, thịt than chua ngọt của Hàn Châu đã biến mất, hàu nướng mỡ hành của Thương Mãng tiêu luôn. Bữa ăn thêm khó khăn lắm Lục Vũ mới giành được cũng tan tành. Bánh kem của chính tôi cũng đều hóa thành tro. Thứ tôi đốt không phải là nhà bếp, mà là bữa trưa của những thế lực chiến đấu đỉnh cao của đế quốc. Hôm nay nguyên soái và mọi người chỉ có thể ăn dịch dinh dưỡng rồi. Xin lửa, họa do cậu gây ra. Cậu đi giao cơm đi. Để Kim Diệu ăn dịch dinh dưỡng, chẳng khác nào bắt con sư tử quen ăn sơn hào hải. Quay về làm lương khô nén. Để Hàn Châu ăn dịch dinh dưỡng, chẳng khác nào bắt vị tổng tư lệnh khó tính nuốt thứ hồ bồ không màu không mùi. Để linh thú ăn dịch dinh dưỡng, con gà thả vườn kia là ghét nhất dịch dinh dưỡng. Vì chuyện này cậu ta đã cãi nhau với Diệp Đường nửa tháng trời. Còn tôi bây giờ phải tự tay mang dịch dinh dưỡng dâng lên trước mặt họ. Tiểu ra đi thì tiểu ra đi, đại trượng phu dám làm dám chịu. Đồ ngốc. Vẫn là chó bự nhà ta thông minh nhất.
Quản ngục, hôm nay cô có nghỉ ngơi không? Cơ.没有。Chết rồi, cái đồ hẹp hòi này sẽ không thủ dài tôi chứ? Bạch Kim Hương có phải không? Mày đã nuốt trọn đồ ăn rồi. Bọn họ nhất định phải đánh giá thả Tiểu Gia thèm khát gì chút đồ ăn của mấy người. Ngươi có phải lại thiêu rụi nhà bếp của Đậu Mầm nhỏ rồi không? Cậu nói bậy. Hừ. À, ngươi đã đốt bếp của Đậu Mầm nhỏ, lại còn dám mang dịch dinh dưỡng cho ta. Não ngươi bị lửa đốt hỏng rồi phải không? Lửa nhỏ cũng không biết dùng, lửa bình thường ngươi lại dùng chân hỏa. Não của tộc Chu Tước các người bị Lông Vũ ăn hết rồi sao? Đồ ngu xuẩn, ngươi đền bánh kem sô-cô-la cho bổng thiếu chủ. Đền thì đền, đâu phải đền không nổi. Đứng lại. Đừng nghe lời hắn. Ta mới có thể cho nàng những thứ tốt nhất. Bây giờ tôi là kẻ phóng hỏa. Cả ngục tối này đều bị hủy hoại trong tay tôi. Huống hồ Thương Mãng còn là cấp SS. Nếu thực sự đánh nhau tôi cũng không đánh lại. Một con Chu Tước sa sút còn không bằng con gà. Thơ. Biết ngay sẽ như vậy mà. Đừng tưởng như vậy Tiểu Gia sẽ không tranh sủng với ngươi, con chim ngốc. Họa do Tiểu Gia tự gây ra, Tiểu Gia tự mình giải quyết. Đơn giản thế này, tôi đã học được rồi, các người cứ chờ xem đi. Cậu ngoài đánh nhau thì còn biết làm cái gì nữa chứ? Đừng có cản trở tôi làm việc, nếu không đường sẽ không cho cậu ăn cả bữa tối đâu. Người anh em, sao cậu cái gì cũng biết làm vậy? Nếu cậu có một người anh ruột tâm tư còn nhiều hơn cả lỗ tổ ong, thì cậu cái gì cũng sẽ biết. Bắt đầu từ khi tôi mới biết đi, Yêu Minh đã lừa tôi làm việc nhà. Lúc đó anh ta cũng chỉ mới 6, 7 tuổi, sủng ở hậu viện dinh thự tộc Thương Lăng. Nhìn tôi đi còn chưa vững chững, bộ mặt nghiêm túc mà nói cái gì chứ? Hàng năm tộc đều bình chọn sói con lợi hại nhất. Tiêu chuẩn bình chọn là ai dọn dẹp việc nhà sạch sẽ nhất. Vậy mà cậu cũng tin? Khi đó tôi còn chưa nói tròn vành rõ chữ. Đương nhiên là tin rồi. Tôi quét hậu viện sạch sẽ không hạt bụi, dọn ổ nhỏ của mình còn sạch hơn cả chó liếm. Khi mẹ đến kiểm tra liền ngồi xổm xuống xoa đầu tôi, nói Yêu Liệt nhà chúng ta thật giỏi giang. Chỉ một câu khen ngợi này, tôi lại càng hăng hái làm việc lớn hơn một chút. 12 tuổi bị Yêu Minh lừa vào quân doanh, anh ta nói với gia đình là đưa em trai đi rèn luyện, sai sử tôi như lừa, khâu vá cúc áo quân phục cũng vứt cho tôi, như sửa nhà vệ sinh nặng nhọc cho tôi, tường thành cũng vứt cho tôi, sửa nhà vệ sinh tôi không làm. Yêu Minh liền nghiêng người tựa vào lều uống loại rượu trụng từ chỗ cha, chậm rãi nói, giống được không biết làm việc thì không ai lấy đâu, anh cũng chỉ muốn tốt cho em là cậu lại tin. 12 tuổi thì đương nhiên là tin. Tôi không chỉ sửa nhà vệ sinh mà còn sửa cực kỳ nghiêm túc. Tôi nghĩ làm vậy thì sau này sẽ có giống cái thích tôi. Vậy sau đó thì sao? Năm 13 tuổi, tôi đã có chiến lược cấp A rồi, mạnh hơn rất nhiều người trưởng thành. Nhưng Yêu Minh vẫn cứ giao việc sửa nhà vệ sinh cho tôi, với lý do là thời còn lính mới, em sửa tốt nhất, quen tay hay việc. Tôi đứng trước cửa nhà vệ sinh, tay cầm cờ lên, đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi là chiến lược cấp A, tại sao vẫn phải đi sửa nhà vệ sinh? Sau đó quay về tìm Yêu Minh nói lý lẽ. Anh nhá đôi mắt xanh xám y hệt tôi, cười vô hại như động vật ăn cỏ. Á, bị em phát hiện ra rồi, em cũng dễ lừa quá rồi đấy. Quá thảm. Thực sự quá thảm. Biết làm sao được, lúc đó tôi mới 12-13 tuổi. Đó cũng là Yêu Liệt. Cậu đã giúp Tiểu Gia sửa bếp, sau này Tiểu Gia bảo nếu anh trai cậu còn ăn hiếp Tiểu Gia sẽ thiêu trụ lông hắn. Con chim ngốc này bản thân cũng chỉ là gà mờ, vậy mà đòi bảo kế tôi. Yêu Minh là người thế nào? Tổng chỉ huy tuyến phòng thủ phía Bắc, tài chiến thuật được đế quốc công nhận. Chỉ Hằng, con chim nửa có não bộ còn thẳng hơn cả đại lộ đế đô này.
Chạm mặt yêu minh, sợ rằng bị gài bẫy thế nào cũng chẳng biết. Tuy nhiên, tấm lòng này lại là thật. Nếu không bị hắn gài bẫy đến cái khố cũng chẳng còn, thì cậu không còn là kẻ háo ăn nữa. Cậu cứ chờ xem đi, tiểu gia nói được làm được. Hai tên quan gia này từ khi nào lại yên tĩnh thế? Nhưng tiểu gia nói trước với cậu. Bảo kê cậu thì bảo kê cậu. Tiểu quản mục vẫn là của tiểu gia, cậu nằm mơ đi. Vậy tối nay ai ngủ dưới sàn? Tiểu gia hôm nay phải ngủ cái nệm này. Được thôi, đánh thắng tôi đi. Có động tĩnh, là Diệp Đường về. Cho thôi, tiểu gia, hôm nay tôi sẽ cho cậu biết cậu còn dám nhạo báng tôi nữa không? Chim vàng nhỏ, cậu lại bắt nạt yêu liệt nhà tôi. Tiểu quản mục, không phải đâu, nghe tôi giải thích, là cậu ta đốt nhà bếp của tôi ban ngày thì thôi đi, bây giờ còn bắt nạt cậu ấy. Đường, bỏ đi. Không đau đâu. Yêu liệt, cậu không biết xấu hổ à? Cậu im đi, bánh kem mấy ngày tới của cậu bị cất rồi. Tôi đốt nhà bếp là thật. Tôi đánh yêu liệt cũng là thật. Cả người toàn là hắc liêu rửa không sạch, chứ đừng nói là yêu liệt mang đầy vết thương tỏ vẻ rộng lượng ở kia. Tôi lấy cái gì để lật lại bản án đây? Lại bị con chó thối kia tính kế. Đáng đời con chim ngốc, hủy bánh kem. Cuối cùng tôi không phải nhìn hắn khoe khoang mỗi ngày nữa. Ít nhất cho một cái bánh quy cũng được. Động mầm nhỏ, bởi vì con chim ngốc kia đốt bếp. Trưa nay bổn thiếu chủ chỉ có thể ăn dịch dinh dưỡng. Không phải anh cũng được ăn thịt rồi sao? Như vậy không giống. Ai sẽ đền bù tổn thất tinh thần buổi trưa đây? Bổn thiếu chủ đã đói cả buổi trưa. Bổn thiếu chủ nguyện ý trả thêm một khoản tiền bồi thường, như là chi phí sửa chữa nhà bếp hư hỏng hôm nay. Gà thả vườn, anh nói muốn trả tiền thì tôi tin. Nhưng tiền ăn của anh chẳng phải vẫn đang đã hơn nửa tháng không trả rồi. Tôi cũng đâu có cố ý khất. Tục ngữ không phải có câu đánh là tình mắng là yêu sao? Chẳng phải tôi muốn mượn cơ hội này bồi đắp tình cảm với cô sao? Tiền bồi thường là việc tốt. Như làm phiền anh trước tiên hãy thanh toán khoản tiền ăn đang nợ đi. Nói chuyện ngày mai nhất định trả. Ngày mai lại ngày mai. Đừng hiện chú nữa. Gà thả vườn đến tiền cơm cũng quỵt. Chị Hằng, cậu có tư cách gì nói cậu đã đốt bếp 2 lần rồi? Ngày nào cũng náo nhiệt như vậy. Nhưng mà bọn họ cãi nhau thì cãi nhau. Thật ra là hết người này đến người khác không thể tách rời đường được. Hôm nay có cá mu hấp. Món cô thích đó. Tiểu quản mục, tôi phải đi rồi. Chúc mừng anh nha, có thể ra ngoài rồi. Cô ấy chỉ nói một câu chúc mừng, giống như tôi chỉ là một tù nhân bình thường mãn hạn tù, nói lời tạm biệt. Từ nay không còn liên quan gì. Cô ấy hoàn toàn không để tôi trong lòng, nhưng không sao. Lần sau bổn vương xuất hiện chính là lúc rước cô ấy về làm vợ. Lần sau gặp lại không được dùng lưới cá vớt tôi nữa. Tên nhân ngư này lại còn để bụng chuyện tôi dùng vượt vớt anh ta. Đến giờ đã gần 1 tháng rồi, tới giờ nói lại vẫn còn ghim trong lòng. Chiếc đuôi đẹp quá. Trời đất, cảm giác này đỉnh thật. Tiểu quản mục, nàng có biết sờ đuôi cá nghĩa là đánh dấu cầu mẫu không? Sao anh không nói sớm? Cho chúng tôi không như vậy đâu. Cá mập cũng bị sờ đuôi mà. Nàng có hỏi đâu. Hai người tách ra làm gì? Lần trước nói lông đuôi của chị Hằng không biết là cầu mẫu, lần này sờ đuôi cá của Thương Mão lại là cầu mẫu. Thế giới này cuộc có bao nhiêu cách cầu mẫu kỳ quái vậy? Tiếp tục như thế này nuôi 5 con mai là 5 vị hôn phu. Ta không vội. Mối hỗn độn ở hải vực vẫn cần ta về giải quyết. Ta sẽ xử lý xong xuôi chuyện gia phả, mang theo sính lễ. Quang Minh chính đại bơi về tìm cô ấy. Trong tài khoản đã sớm nằm yên số dư chục triệu tinh tệ. Nhưng 5 vạn này không giống thế. Đây là khoản lương đầu tiên tôi tự mình làm thêm kiếm được. Đi làm đúng giờ, nấu ăn nghiêm túc, quản lý 5 cục bông nhỏ, cố gắng làm việc trọn 1 tháng. Tháng lương đầu tiên nhận được. Ê, Mục trưởng Diệp, cô cần cùng tôi đến viện nghiên cứu đế quốc một chuyến. Vấn đề rồi. Tình hình cụ thể cần cô đến nơi mới phán đoán được. Vấn đề sao? Cái thứ đó không phải tưới chút nước là lớn, không lẽ là ăn chết người rồi chứ? Không đúng, mấy người bọn họ không phải vẫn sống tốt đó sao? Nhưng giọng điệu của Lục Vũ rõ ràng không phải chuyện nhỏ. Có phải tôi nên dọn đầu bỏ trốn trước không? Không được, bỏ trốn thì thành tội phạm truy nã mất.
Tôi vẫn chưa bước lên đỉnh cao nhân sinh mà. Không được đi, tôi đi cùng em. 我跟你一起去。 Đi thôi, chó lớn. Việc này cũng quá phiền phức rồi. Bây giờ muốn chạy cũng muộn rồi. Chào viện trưởng an ninh, cô bé. Cây cỏ mèo lần trước cô đưa cho Lục Vũ ấy. Chúng tôi đã dùng loại đất dinh dưỡng tốt, kiểm soát nhiệt độ chuẩn nhất, chu kỳ chiếu sáng chuyên nghiệp nhất. Không ngoại lệ, tất cả đều chết khô rồi. Có khi nào loại cỏ này không cần nuôi cẩn thận thế không? Bình thường tôi cứ trồng ngoài sân, 3 ngày tưới nước một lần, sống vẫn rất tốt mà. Quản Ngục Diệp, Viện Nghiên cứu Đế Quốc muốn mua một đợt cỏ mèo mới. Giá cả vẫn theo tiêu chuẩn lần trước của Lục Vũ, 50 vạn một cây, có bao nhiêu cần bấy nhiêu. Tôi đi vệ sinh một lát. Đài, tôi sắp phát tài rồi. Tôi sắp phát tài rồi. Ở đây tổng cộng có 100 cây, Lục Vũ thanh toán nhé. Vâng thưa thầy. Phát tài rồi, thực sự phát tài rồi. Mình ở thế giới thú nhân chỉ nhờ trồng cỏ và bát giấy dùng một lần, đã thực hiện được tự do tài chính rồi. Viện trưởng An, nếu có nhu cầu cứ liên hệ tôi bất cứ lúc nào. Mua nhiều tặng nhiều nhé. Cô Diệp Đường, cô có hứng thú gia nhập viện nghiên cứu không? Không, viện trưởng An, tôi thấy nhà tù số không cần tôi hơn. Gia nhập viện nghiên cứu, đăng ký trở thành trị liệu sư cấp SS. Mỗi tháng sẽ được nhận 30 vạn trợ cấp trị liệu sư, còn có mức lương tháng cao ngất ngưỡng, xe đưa đón chuyên dụng, toàn bộ chi phí y tế được miễn phí, 30 vạn thu nhập cố định mỗi tháng. Cho thế này cũng quá nhiều rồi. Như con gà thả vườn đó. Tôi đi rồi ai nấu ăn cho bọn họ? Nhau với con chim sù lông đó. Đây, viện trưởng An, tôi chỉ có tinh thần lực cấp double F, không làm được trị liệu sư cấp SS. Nếu cô không đảm đương nổi trị liệu sư cấp SS, vậy toàn bộ đế quốc này không có trị liệu sư nào nữa rồi. Thu nhập hàng tháng cả triệu. Cô đi rồi ai chăm lo cho cô ăn? Đạo lý cây to đón gió tôi vẫn hiểu. Tôi chỉ là một giống cái cấp double, không có bối cảnh gia tộc, không có sức chiến đấu làm chỗ dựa dưới tầm mắt của các thế lực. Đội trên đầu hào quang trị liệu sư cấp SS, cái mạng nhỏ này của tôi có thể sống yên ổn được mấy ngày. Được. Nhưng cỏ mèo của cô có thể chỉ bán riêng cho viện nghiên cứu được không? Làm điều kiện trao đổi, viện nghiên cứu sẽ ký thỏa thuận thu mua độc quyền. Giá cả sẽ tăng thêm dựa trên mức ban đầu. Hơn nữa, mỗi đợt thu mua đều thanh toán trước. Được, hợp tác vui vẻ. Cô Diệp Đường. Hợp tác vui vẻ, viện trưởng An. Trong tài khoản có hơn 6.000 vạn rồi, dù thế nào cũng nên ở khu mới, tậu một căn nhà ra hồn chứ nhỉ. Xếp Lục, một căn nhà ở đế đô giá bao nhiêu vậy? Tôi không biết. Không biết á, tại sao? Bất động sản ở đế đô đều là tài sản riêng của các gia tộc lớn. Hồi môn của giống đồ nhưng không bán ra ngoài. Của hồi môn của giống đực sao? Tỷ lệ giới tính giống đực và giống cái ở đế quốc từ lệch quá lớn, phong tục xã hội đều xoay quanh việc bảo vệ và yêu ái giống cái. Quy định giống đực gả vào nhà giống cái không chỉ người qua mà còn phải mang theo của hồi môn hậu hĩnh. Bất động sản, tài nguyên đất đai đều thuộc sở hữu của giống cái. Lấy vợ phải mang theo nhà, mang theo xe, gả qua tiền gửi tài sản hoàn toàn thuộc về giống cái. Đến thế này cũng chỉ để lấy lòng thế mới là cuộc sống hạnh phúc mà nữ cường nhân nên có. Vậy nếu tôi muốn tự mình mua một căn thì sao? Loại chỉ đứng tên một mình tôi ấy, có cách nào không? Cô có thể về hỏi Trì Hằng thử xem. Tộc Chu Tước có quan hệ mật thiết với hoàng gia. Vài khu vực bất động sản cốt lõi ở đế đô đều là đất phong thế tập của tộc Chu Tước. Bất động sản tư nhân có thể lưu thông trên thị trường, phần lớn đều phải thông qua sự cho phép của gia tộc bọn. Trì Hằng thân là thiếu chủ, chắc chắn có cách lấy được nguồn nhà chất lượng. Hỏi Trì Hằng sao? Tên đó ngày nào cũng cãi nhau với tôi đến mức sù lông. Đây kiêu ngạo đến món salad rau củ cũng không thèm ăn đó à? Cậu ta có bối cảnh thế cơ à? Được rồi, hỏi thì hỏi. Cùng lắm thì trước khi mua nhà, nướng thêm cho cậu ta 2 cái bánh kem chúc vậy, như hối lộ thái tử gia của tộc Chu Tước vậy. Làm nhiều thế này, không phải cho tôi sao? Chó lớn, bữa tối của anh có riêng rồi, mấy thứ này là dùng để đi hối lộ đấy. Hối lộ ai? Con gà thả vườn đó. Thiêu chủ Trì Hằng. Giá Đỗ nhỏ vừa gọi tôi là gì? Thiêu chủ, cô ta chưa bao giờ gọi tôi ngoài gà thả vườn. Con chim sù lông mù chữ kia, sao còn dùng giọng điệu này? Không đúng, có vấn đề rồi. Bản thiếu chủ mặc kệ ngươi là ai, lập tức bước ra khỏi người Giá Đỗ nhỏ. Tôi hiếm hoi lắm mới khách sáo với cậu ta một lần, cậu ta vậy mà lại nghi ngờ tôi bị ác thú đoạt xá. Con gà thả vườn chết tiệt nhà cậu, bà đây cho cậu sắc mặt tốt, cậu lại nghi ngờ tôi trung tả. Đúng rồi, chửi tôi là gà thả vườn mới chính là Giá Đỗ nhỏ. Không phải bị đoạt xá à? Cô nói đi, có phải có việc cầu xin bản thiếu chủ không? Tôi muốn mua một căn nhà. Lục Vũ nói bất động sản đế đô đều là tài sản riêng của các gia tộc lớn, bảo tôi tới hỏi cậu. Giá Đỗ nhỏ, cô mua nhà làm gì? Tôi phải trả lời thế nào đây? Cậu ta căn bản không hiểu sự cố chấp với nhà cửa của người Hoa Hạ. Mặc dù ở nơi này, giống cái căn bản không cần tự mình mua nhà, gia tộc sẽ cung cấp, thu phu sẽ mang theo của hồi môn. Trong nhận thức của Trì Hằng, khái niệm mua nhà là dư thừa.
Nhỡ đâu tôi từ chức hoặc bị sa thải, dù sao cũng phải có một chỗ ở chứ. Cậu cứ nói là cậu có biết hay không đi. Chuyện này dễ xử thôi. Cô cưới bản thiếu chủ đi. Tài sản đứng tên bản thiếu chủ đều là của cô. Ở khu vực lõi đế đô có 3 trang viên, ngoài thành còn có 2 ngọn núi, tất cả đều thuộc về cô. Chuyện nhà cửa cô không cần phải lo lắng nữa. Cậu đang ảo tưởng sức mạnh à? Này. Giá đỗ nhỏ, trả lại cho bản thiếu chủ, bỏ bánh kem xuống. Đồ giá đỗ nhỏ này cũng thực tế quá rồi. Vừa nãy còn cười gọi thiếu chủ, nghe một cái thấy không giúp mà bắt cô ấy cưới, đến bánh kem cũng không thèm cho nữa. Đó là bánh kem nham thạch đấy, tôi phải ngóng bao nhiêu ngày mới có được. Giá đỗ nhỏ, cô trả bánh kem cho tôi. Cô ấy đi thật rồi kìa. Không phải chỉ là giúp cô ấy tìm một căn nhà sao, có đến mức bánh kem cũng không cho không? Thôi để mai nói đi. Dù sao cô ấy cũng sẽ đến mà. Ngày nào cô ấy cũng sẽ đến. Con đà thả vườn đó lại muốn tôi cưới cậu ta. Em đồng ý rồi sao? Tôi giống kiểu người tiền đồ kém cỏi vậy sao? Sao tôi có thể vì chút lợi ích còn con mà từ bỏ cả một rừng cục bông nhỏ cơ chứ? Thì hằng con chim dù lông kia đúng là có nguồn nhà tốt nhất đế đô. Nhưng cái tính cậu ta ấy, em càng cầu xin cậu ta càng lên mặt với em. Vậy anh nói phải làm sao? Treo cậu ta lên để cậu ta tự động tới tìm em. Dựa vào đâu cậu ta lại chủ động tới tìm tôi? Em nghĩ cậu ta có thể nhịn được mấy ngày không ăn bánh kem em làm? Chó lớn, anh quả nhiên là quân sư của tôi. Quân sư hay không cũng không quan trọng, chỉ cần em vui là được. Gà thả vườn không ăn, tiện cho anh rồi. Giá đỗ nhỏ, cô đợi đấy. Quản ngục nhỏ, con chó thối không có đây. Tôi tới bầu bạn với cô. Chim lửa nhỏ, cậu ra ngoài đi. Quản ngục nhỏ, cô đã nhận lông đuôi của tôi rồi, còn muốn đuổi tôi đi sao? Tôi sắp say nắng rồi, chim lửa nhỏ. Tộc Chu Tước trời sinh thân nhiệt đã cao, tôi có kiểm soát thế nào cũng không hạ xuống được. Sửa điều hòa á? Sáng nay tôi vừa làm cháy nhà bếp xong. Cái trò kỹ thuật sửa điều hòa độ khó cao thế này tôi càng không biết. Cút xa một chút, đừng làm ảnh hưởng đường. À, sống lại rồi. Đường, anh về rồi đây. Yêu Liệt, anh đi ăn cướp đấy à? Những thứ này là của anh, em ký tên đi. Một căn biệt thự tại khu lõi đế đô. Ngày tôi còn đang hỏi thăm Lâm Hạo cách bây giờ Yêu Liệt đã trực tiếp đặt khế ước nhà trước mặt tôi rồi. 2 tỷ tân tệ, các loại đồ ăn vặt, khoáng sản. Những thứ này ghi là nhà kho tộc Thương Lang đặc biệt được Yêu Minh chuyển nhượng cho cậu ấy. Cả của hồi môn của anh trai cũng luôn rồi. Anh về tộc Thương Lang một chuyến chỉ vì những thứ này sao? Đường, của anh chính là của em. Mau ký tên đi, Yêu Liệt. Sao anh lại tốt thế này? Xem con chim lửa chết bầm kia, con dám nói tôi ăn bám không? Một nửa nhà kho của tộc Thương Lang đều nằm trong tay tôi, bây giờ tất cả đều là của Đường. Sau này ai dám nói tôi là thú ăn bám, tôi sẽ quật khế ước nhà vào mặt kẻ đó. Yêu Liệt dùng chiêu này hiểm thật. Của hồi môn sao mình lại không nghĩ ra nhỉ? Yêu Liệt có tộc Thương Lang, mình cũng có tộc Chu Tước. Tộc Thương Lang dọn một nửa nhà kho, lẽ nào tộc Chu Tước lại chịu thua? Ông nội, cháu muốn lấy vợ. Cháu nói gì cơ? Cháu muốn lấy vợ. Bây giờ đưa của hồi môn cho cháu ngay đi. Tiểu Hằng à, không phải ông nội coi thường cháu. Nhưng cái tính khí này của cháu sẽ nào có thể để mắt tới cháu chứ? 12 tuổi thiêu dụi võ đường, các trưởng lão phải sửa sốt 3 tháng. 15 tuổi đánh khóc thiếu tộc trưởng tộc Đằng Xa. Tộc trưởng nhà người ta chạy tới bộ an ninh ngồi tĩnh tọa kháng nghị. 18 tuổi đánh nhau với huấn luyện viên, đốt trụi một nửa bãi tập. 20 tuổi uống xe bay tới Hoàng cung hát bị bắt về như thích khách, ông đích thân đi bảo lãnh. 23 tuổi đánh bị thương giống cái tộc Phượng Hoàng, bị nhốt vào nhà tù Nam Lang ngồi sổng 2 năm, ra ngoài lại tiếp tục đánh nhau. Dù sao thì cô ấy cũng nhận lông đuôi của cháu rồi.
Cháu lừa người ta nhận đúng không? Không có lừa. 没骗， Dù sao cô ấy cũng đã nhận. 他收下了。 Cháu muốn đi lấy vợ. Ông giơ hai tay hai chân tán thành. Cơ mà chuyện này cháu có phải 这件事你是不是 nên thông báo cho mẹ cháu một tiếng không? Không cần, mẹ chắc chắn sẽ không đồng ý. Năm cháu 5 tuổi, tại một bữa tiệc quý tộc đã đánh nhau một trận. Mẹ cháu trên chiếc xe lơ lửng trên đường về nhà đã tát cháu một cái. Về đến nhà, 家之后， ba lô sạch đầu của cháu, đè xuống đất đánh rất nhiều roi. Vừa đánh vừa gào thét, mày làm tao mất hết mặt mũi rồi. 你让我的脸都丢尽了。 Bà ấy không yêu cháu. Bà ấy yêu một hình tượng hoàn hảo, một thứ khiến giống cái quý tộc khác phải ghen tị, là bức tượng điêu khắc thiếu chủ tộc Chu Tước. Mà cháu chỉ Hằng tình nóng này, thích đánh nhau gây rắc rối. Những thứ chân thật này của cháu hận không thể khuét bỏ khỏi người cháu. Tiểu Hằng à, nếu mẹ cháu biết 要是你母亲知道了， đi gây rắc rối cho Diệp Đường, mẹ nếu biết cháu muốn gả cho một đứa mồ côi cấp double chế nhạo thân phận của Diệp Đường, sẽ dùng cách độc ác nhất của giới quý tộc để làm khó cô ấy. Bà ấy dám tình quản ngục nhỏ gây rắc rối, cháu sẽ đốt sạch lông tộc Khổng Tước, biến cả tộc bọn họ thành đám gà lôi trụi lông. Thằng nhóc này là nghiêm túc đấy. 是认真的。 Ba dinh thự phía đông đế đô, 2 trang viên phía tây thành, quyền khai thác 3 mỏ phốt pho ở dãy núi Viêm Lam, bộ cổ phần của 6 nhà đấu giá thuộc tộc chuyên hưởng thụ chọn đời tài khoản trợ cấp đặc biệt của bộ. Còn những thứ này nữa, trái phiếu niên kim của ngân hàng trung ương đế quốc, tức hàng năm không dưới 8.000 là ông trọng tệ từ năm cháu ra đời. Vốn định làm món bảo hiểm bây giờ tất cả đều là của cháu rồi. Cảm ơn ông nội. Cháu biết ngay ông nội thương cháu nhất mà. Của hồi môn của thiếu chủ tộc Chu Tước ta chắc chắn không thể thua kém tộc Thương Lăng. Thịt luộc nước trắng, giấm, muối, nước chấm dinh dưỡng giang hồ. Trước đây tôi còn thấy đây là mỹ vị nhân gian. Nhưng từ khi ở nhà tù số 0, ăn sườn cừu nướng than suốt 1 tháng, bánh kem chua bất nham thạch, trà sữa chân trâu. Đây không phải là ăn công, đây là chịu hình phạt. Sao thế? Đây không phải hương vị cháu thích nhất sao? Ông nội, ông vất vả rồi. Ông nội, giấy chứng nhận xuất ngục của cháu, ông ký tên đi. Sao không ở lại nhà tù nữa? 住监狱了。 Phải ở, nhưng thân phận tù nhân không thể gả đi được. Ra tù và vào ở không mâu thuẫn, chỉ là đổi thân phận thôi mà. Hôm nào rảnh đưa Diệp Đường về nhà ăn cơm nhé. Đưa về thì không vấn đề gì. Chuyện ăn cơm thì bỏ đi. Có của hồi môn rồi, có giấy chứng nhận ra tù rồi, có tự do rồi. Xem con sói đầy tâm cơ đó có dám nói tôi là kẻ bần cùng nữa không? Quản ngục nhỏ. À, quản ngục nhỏ, của hồi môn của tôi phong phú hơn nhiều so với Ưu Liệt. Cô lấy tôi đi. Chim lửa nhỏ, bên ngoài còn có rất nhiều giống cái. Cậu cân nhắc thêm xem. Không cần suy nghĩ, tiểu gia chỉ thích cô thôi. Ưu Liệt, anh thấy thế nào? Quản ngục nhỏ, cô lấy thú phúc. Cậu ta không có quyền can thiệp, nhưng tôi thấy anh ấy có quyền can thiệp đấy. Anh Ưu Liệt. Anh Ưu Liệt. Đừng gọi nữa, nổi hết da gà lên rồi đây này, he. Cũng không biết con cá đó về rồi có quen ăn chất dinh dưỡng không? Đừng, anh vẫn còn ở đây. Em lại đi nghĩ tới giống được hung tợn khác sao? Sao như thế mà anh cũng nghe được à? Đừng, anh là loài chó, lại còn có sức chiến đấu cấp SS. Ngày nào buổi tối cũng lẩm bẩm thèm bắt cá, đuôi to nhiều lông mềm nhưỡng ra hết. Em chỉ là lẩm bẩm 2 câu thôi mà. Dù sao cũng cho ăn lâu như vậy rồi mà. Anh nói xem có đúng không? Cảm giác da lông của anh sướng tay hơn hay đuôi của người cá dễ sờ hơn? Đương nhiên là da lông của anh sướng tay hơn rồi. Thế còn nghe được? Chính thức nộp thông báo ra tù lên tộc Chu Tước. Lại đi một người nữa. Nhà tù số 0 này từ khi thành lập đã giam giữ biết bao nhiêu người. Xưa nay chỉ có vào chứ không có ra. Bây giờ 1 tháng mà đã đi mất 2 người. Cô giáo an ninh nếu mà biết, e rằng lại giục tôi đào góc tường Diệp Đường đến viện nghiên cứu mất thôi. Mẹ, sao mẹ lại tới đây? Tôi đón con chứ sao? Con bị nhốt đến ngốc luôn rồi à? Sao mà lề mề thế nhỉ? Anh không muốn đi à? Đi. Muốn đi. Ưng cái to hơn ưng được một vòng. Sự khác biệt của các loài thú.
Đồ của bản thiếu chủ nhiều quá rồi. Mấy thứ này chật chỗ quá, tiện tay mua lúc đi ngang qua đế đồ đấy, cô không thích thì vứt đi. Diệp quản ngục, thời gian qua cảm ơn cô đã chăm sóc linh thú nhà chúng tôi nhé. Tộc Thiên Linh chuẩn luôn hoan nghênh cô. Cô ta chăm sóc cái rắm ấy. Đồ hám tài. Toàn thiên vị bộ lông tròn. Rảnh rỗi nhớ thường xuyên tới chơi nhé. Tới lúc đó tôi sẽ bảo linh thú tới đón cô. Ai thèm đón cô ta chứ? Hứ. Đúng là chết cứng miệng. À thả vườn, đi thôi. Sau này ai cãi nhau với tôi đây? Không phải còn tôi sao? Ai thèm cãi nhau với anh hả, đồ chó thối. Ca thả vườn đi rồi. Đi đường cẩn thận nhé. Hai tên phế vật ngoan cố này, tôi phải làm sao mới mời được họ ra ngoài đây? Miêu soái, đánh giá tinh thần lực của ngài đã đạt tiêu chuẩn xuất ngục. Quân bộ đã phê chuẩn lệnh thả rồi. Miêu soái, ngài có thể đừng lần nào cũng dùng chiêu này được không? Cậu nói cái gì? Tôi thấy vấn đề còn lớn lắm. Tạm thời không thể ra ngoài được. Chịu hết nổi rồi. Người hiền lành như tôi cũng sắp bị lây bệnh bò điên mất thôi. Miêu soái, cho hỏi vì sao ngài lại không muốn đi? Đồ ăn của quân bộ dở tệ. Nguyên soái quân đoàn 3 đế quốc, chiến lược đỉnh cao cấp S. Kẻ mạnh nhất tộc Bạch Hổ. Vậy mà lại là một tên ham ăn. Xem ra chỉ có thể mời vị đó ra mặt thôi. Hàn chỉ huy, đánh giá tinh thần lực của ngài cũng đã đạt tiêu chuẩn. Hàn chỉ huy, ngài cũng không muốn đi à? Thịt heo chua ngọt, tổng tư lệnh bộ chỉ huy chiến lược đế quốc. Chiến lược cấp S báo đen vì miếng ăn mà ngoan cố không chịu đi. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì bao nhiêu thú nhân cười chết mất. 5 vị à không? Hiện tại là hai chiến lược đỉnh cao nhất đế quốc. Vì một miếng ăn mà lì lợm ở lại nhà tù. Tôi có nên coi chuyện này là một trường hợp quản lý nhà tù thành công, tôi viết vào báo cáo thường niên không nhỉ? Tinh Anh phu nhân, làm phiền rồi, là chuyện liên quan tới con trai phu nhân. Tinh Anh phu nhân, đi đường vất vả rồi. Lục thượng tá, thằng nghịch tử nhà tôi đang ở đâu? Khu quan sát số 1. Kim Diệu. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Sao ta lại đến đây à? Đường Đường là nguyên soái đế quốc, tinh thần lực đã khôi phục rồi. Vậy mà không chịu về báo cáo trong tù giả bệnh. Mặt mũi con để đâu rồi? Con không có giả bệnh, chỉ số sụp đổ của con thật sự không ổn định mà. Lục thượng tá đã cho ta xem biểu đồ dữ liệu rồi, tự con chỉnh lên. Con nghĩ mẹ con không nhìn ra chắc. Mẹ, đứng lại cho mẹ nghe con giải thích đã. Cả quân bộ đang đợi con về trấn thủ, thế mà con ở đây hết ăn lại ngủ. Ra thể thống gì hả? Mẹ, thật sự mà, không phải như mẹ nghĩ đâu. Đau. Theo ta về. Về quân bộ báo cáo ngay. Hà. Thấy cảnh nguyên soái bị mẹ nhéo tay, đời này mãn nguyện rồi. Hóa ra đại miêu cũng có người để sợ cơ đấy. Cái tai đó nhìn có vẻ dễ nhéo quá. Tôi cũng muốn nhéo thử xem. Vẫn còn nhớ tới đồ ăn hả? Đi ngay cho ta. Buồn cười quá mất thôi. Quân đoàn 3 đế quốc, nguyên soái bị mẹ vác chổi lông gà đuổi đánh. Chuyện này tôi phải nhớ cả đời mới được. Diệu đi rồi. Ở đây chỉ còn lại mỗi Hàn Châu. Anh ta chắc không bị nhéo tai đâu nhỉ? Đại miêu đi mất rồi. Tôi còn chưa kịp dắt mèo đi dạo mà. Hàn chỉ huy, ngài cũng phải đi sao? Chỗ này cho ngài ăn dọc đường. Trong những không gian còn một ít đồ đông lạnh nữa. Về hâm nóng lại là ăn được ngay. Cỏ mèo là tôi mới hái đấy. Mỗi ngày nhai 2 lá. Tinh thần lực sẽ không bị tái phát đâu. Không ngờ cái tên mặt than này lại là một gã Suni cơ đấy. Thịt heo chua ngọt rất ngon, cảm ơn cô. Đường Đường là tổng tư lệnh bộ chỉ huy chiến lược đế quốc. Sắp đi rồi mới khen được một câu, đồ keo kiệt. Anh ta đi rồi, đi thật rồi. Chó hoang, sao họ lại từng người một bỏ đi hết vậy? Tôi không đi, tôi sẽ vĩnh viễn ở lại bên cạnh em. Tuyệt quá, cuối cùng thì không gian cũng thăng cấp rồi. Bình sữa, sữa tắm, sách nhạc thiếu nhi. Cái tổ hợp kỳ quái gì thế này? Đồ dùng cho thú non à? Tôi làm gì có thú non nào đâu. Không gian ơi, cho tôi mấy thứ này làm gì chứ? Thôi bỏ đi, cứ để đó đã. Không chừng sau này lại dùng đến.
Mấy cái cây này là giống gì vậy? Không gian thăng cấp là tặng kèm cây giống à? Chắc không phải là họ hàng với cỏ mèo đấy chứ. Thôi bỏ đi, mặc kệ, cứ trồng xuống rồi tính sau. Về làm bữa khuya cho chó hoang thôi. Tiểu quản mục nhìn xuống dưới kìa, kia chính là trung tâm thương mại đế đô đó. Cao quá, bay thấp xuống một chút đi. Tôi muốn đi dạo phố. Hôm nay tiểu gia sẽ khóc. Cô muốn mua gì nào? Mua cái gì? Chẳng phải tiền của anh làm đồ cưới hết rồi sao? Tiền tiêu vặt của tiểu gia cũng đủ 10 chục cái tiệm rồi. Tiểu quản mục, cô mua quần áo cho tôi đi. Đừng có đắc ý, bộ của yêu liệt còn đắt hơn đấy. Dựa vào cái gì chứ? Anh ta là thú phu đầu tiên của tôi, đương nhiên là được ưu tiên rồi. Còn anh đang trong thời kỳ khảo sát nên bị trừ điểm đấy. Đẹp không? Trông đẹp không? Cũng tạm, phối với cái khuôn mặt đó của anh thì miễn cưỡng coi được. Ây dô, đây chẳng phải là người anh trai phế vật bị nhốt trong tù của ta sao? Được ra ngoài hóng gió rồi à? Màu lông tạp nham. Đỏ của chị Hằng cộng với xanh ngọc, màu đỏ của chị Hằng cộng với màu xanh của Khổng Tước. Đây là đứa con trai khác của mẹ chị Hằng sao? Nghe nói anh ở trong tù làm chó cho người ta à? Tiêu tộc trưởng tộc Chu Tước mà đi làm chó, thật là làm mất mặt gia tộc quá đi. Vị này ơi, cái màu lông đỏ chẳng ra đỏ xanh chẳng ra xanh của anh giống hệt mấy con gà lông tạp nhốt trong lồng ngoài chợ ở quê tôi đấy. À mà không phải, gà lông tạp trông còn thuận mắt hơn, ít ra màu sắc còn thuần một chút. Cô là ai hả đồ khốn? Tôi là quản mục nhà tù số 0. Trị liệu sư cấp SS được Viện Nghiên cứu Đế quốc đặc biệt mời tới. Diệp Đường mà lại là người của Viện Nghiên cứu Đế quốc sao? Thế lực của Viện trưởng an ninh, ta không đắc tội nổi. Không kiếp, câm miệng. Đi thôi, dẫn tôi đi ăn món gì ngon ngon đi. Gà lông tạp không xứng làm ảnh hưởng tới tâm trạng dạo phố của tôi. Cái tên tộc gấu kia, có phải hắn mang thai rồi không? Đúng rồi, với người tộc đằng xà đấy, thú nhân gấu mang thai là chuyện rất bình thường mà. Khoan đã, ở thế giới thú nhân, thú đực cũng có thể mang thai sao? Cũng không hẳn. Còn phải xem huyết mạch bên nào mạnh, bên nào yếu hơn sẽ đảm nhận trách nhiệm sinh nở. Nếu huyết mạch của thú cái mạnh hơn thú đực thì thú đực sẽ mang thai sinh con, ngược lại cũng vậy. Tôi là cấp double tinh thần lực và huyết mạch yếu tới mức gần như không tồn tại. Là thường lang cấp SS, chỉ Hằng là Chu Tước cấp SO cộng, huyết mạch của họ đều mạnh hơn tôi một vài lần. Vậy theo như quy tắc này, bên yếu thế sẽ sinh con, kẻ yếu thế chính là tôi. Khoan đã, không đúng, tinh thần lực của tôi kẻ yếu có không gian có được tính là huyết mạch mạnh không? Quy tắc thụ thai của thú nhân là gì? Đường, cô đang nghĩ gì thế? Việc thụ thai cần hai bên tự nguyện và phối hợp làm lễ kết đôi mới được. Tôi hỏi là quy tắc lý thuyết, ai mang thai? Bên huyết mạch yếu à? Sao đời, bên yếu thế quả nhiên là tôi rồi. Không được, tôi phải trở nên mạnh hơn. Thà. Khoan đã, bên huyết mạch yếu sẽ chịu trách nhiệm sinh nở. Cha tôi, Chỉ Diên là tộc Chu Tước, mạch là cấp S. Mẹ tôi, Bạch Kim Hương là tộc Khổng Tước, mạch là cấp S. Chu Tước mạnh hơn Khổng Tước. Vậy kẻ yếu thế phải là mẹ mới đúng chứ? Nhưng tôi lại do cha ấp nở ra cơ mà. Từ nhỏ đến lớn mọi người đều nói Chỉ Diên đã dùng chân hóa ấp 3 tháng mới nở ra cháu đấy, làm đúng theo quy tắc. Bên mạnh là cha, bên yếu là mẹ. Lẽ ra phải do mẹ mang thai mới đúng, nhưng tại sao cha lại là người ấp tôi ra? Trừ phi tiểu quản ngục, tôi phải về tộc Chu Tước một chuyến. Sao thế? Tôi phải đi hỏi ông nội một chuyện. Chuyện liên quan đến cha tôi và tôi. Khoan đã, anh đưa tôi về rồi hãng đi chứ, tôi đâu có biết bay đâu. Ồ, đúng rồi, quên mất, chuyện gia đình của anh ta xem ra còn phức tạp hơn tôi tưởng nhiều. La Thả Vườn, sao anh lại ở đây? Bản thiếu chủ vừa khéo đi ngang qua thôi. Chẳng phải anh nói là đi ngang qua sao? Đi ngang qua mà cũng mang quà à? Đó là đồ bản thiếu chủ không cần tới, thây chật chỗ quá thôi. Y chang lần trước, La Thả Vườn, anh đứng đây đợi bao lâu? 2 tiếng, 3 tiếng, Trinh Nược, anh ngậm miệng lại cho tôi. Đi ngang qua, cô có hiểu không hả? Cảm ơn nhà. La Thả Vườn, lần sau tới nhà tù số 0 ăn cơm, sẽ cho anh thêm một phần bánh kem sô cô la nhé. Ai thèm bánh kem của cô chứ? Hà. Đường, linh thú tặng quà cho anh sao? Sao chuyện gì anh cũng biết vậy? Đội hộ vệ báo cáo lại mà. Cho Hoàng, anh yên tâm đi, anh là thú phu đầu tiên của tôi. Cho dù sau này có bao nhiêu lông xù đi nữa, anh mãi đứng vị trí số 1. Bất cứ chuyện gì tôi cũng ưu tiên tôn trọng suy nghĩ của em. Tôi thấy đau lòng thay anh ta. Đứng vị trí số 1 sao?
Sẽ có một ngày tôi khiến cô ấy cũng nói như vậy với tôi. Tên của tôi. Yêu liệt thiếu tướng, lệnh triệu hồi của quân bộ đã được ban xuống. Tuyên phòng thủ phía Bắc đang thiếu nhân lực. Nguyên soái Kim Diệu yêu cầu cậu trong vòng 3 ngày phải về đội. Là chủ ý của anh trai tôi phải không? Đích thân Nguyên soái Kim Diệu ký tên. Tôi biết rồi. Lẩu tự dôi có đủ chưa? Thêm 10 thùng nữa nhé. Cỏ mèo nhất định mỗi ngày phải ăn đấy. Đừng quên nhé, Đường. Đủ rồi, tôi có phải đi chạy nạn đâu. Cái nơi quỷ quái ở Bắc Cảnh kia ngoài dịch dinh dưỡng ra thì chỉ có thịt sống thôi. Anh ăn quen sao được? Lỡ như tinh thần lực lại bị dao động thì phải làm sao? Bao giờ anh mới trở lại? Đợi thú chiều yên ổn tôi sẽ về. Chậm nhất là 1 tháng. Em ở lại cho thật tốt đấy nhé. Bớt đánh nhau lại, ăn nhiều vào. Ai dám bắt nạt em thì cứ nói với tôi đi mắng hắn. Cho thôi sắp đi rồi. Nói thật nhé, nhìn thấy hắn và tiểu quản ngục dính chặt lấy nhau, tôi thấy phiền hắn mà đi được. Thì bên cạnh tiểu quản ngục chỉ còn lại một mình tôi thôi. Tôi không ở đây, giao Đường lại cho cậu. Cô ấy mà dụng một sợi tóc. Yên tâm, cứ tiểu gia đảm bảo nào dám động đến tiểu gia sẽ không tha cho hắn, được chưa? Cho thôi đi rồi. Tiểu quản ngục là của một mình tôi. Chỗ ngủ trên sàn cũng là của tôi, cũng là của tôi rồi. Bữa sáng, bữa trưa, bữa tối của tiểu quản ngục đều là của tôi hết. He he. Dô, em trai đến rồi à? Đi đường vất vả rồi, ngồi xuống đi. Các người liên thủ để điều tôi rời khỏi Đường đúng không? Vui rồi chứ gì, là do quân vụ cần thiết mà. Đừng nói thế chứ. Anh trai nhớ em mà. Mùi gì thế? Đây là cái gì? Đường chuẩn bị cho tôi đấy. Không cho các người ăn đâu. Em trai à, Bắc Cảnh lạnh lẽo, vật tư lại thiếu thốn. Em nỡ lòng nào nhìn anh ruột mình mỗi ngày phải uống cái thứ dịch dinh dưỡng như hồ rắn kia sao? Món này, mùi vị có giống với đồ ăn Diệp quản ngục làm trong tù không? Nguyên soái, ngài đã xuất ngục rồi đó. Đường, bọn họ giành đồ ăn của anh. Ai cơ? Anh trai anh và Kim Diệu. Hai người bọn họ thừa dịp anh đi tuần tra, lục lọi nhẫn không gian của anh, trộm mất lẩu tự sôi mà em chuẩn bị cho anh rồi. 10 mấy hộp mì gói cũng bị hớt đi một nửa. Kim Diệu, hắn Đường là nguyên soái đế quốc mà đi trộm đầu của người ta, anh còn lấy hết que cây của anh nữa. Không trở lại cho anh gói nào cả. Anh đợi chút, em sẽ chuẩn bị thêm một đợt nữa cho anh. Lần này em khóa lại, kẻ nào dám trộm nữa thì để hắn uống dịch dinh dưỡng cả tháng luôn. Vẫn là Đường đối xử tốt với tôi lại bắt đầu nhớ Đường rồi. Đâu với tôi à, mấy người còn non lắm. Tiểu quản ngục, cô đang muốn tới Bắc Cảnh thăm con chó thối đó chứ gì? Liên quan gì tới anh? Tiểu gia chờ cô đi. Bay qua đó là nhanh nhất, nhanh hơn xe bay 10 lần lận. Cánh của tiểu gia rất lớn, cô cứ ngồi vững đi. Anh có điều kiện gì không? Sau khi về, chỗ ngủ trên sàn phòng ngủ thuộc về tôi 1 tháng. Thành sao? Nhưng anh không được hát dọc đường đâu nhé. Tiểu gia hát thì sao chứ? Lần trước anh hát ở trong sân, làm mầm hành tôi trồng héo rũ hết cả rồi kìa. Vậy thì xuất phát thôi, ngày mai xuất phát. Hôm nay anh ra núi phía sau luyện khống hỏa đi đã, kẻo lúc bay được nửa đường lại đốt cháy quần áo của tôi mất. Cô xem kỹ thuật khống hỏa của tiểu gia này, tiến bộ rồi. Tiểu quản ngục nói đúng, cứ luyện tập nhiều vào là được. Theo luật quản lý giam giữ đặc biệt của đế quốc, chương 3 điều 10, cảm giác này. Đột phá rồi, tôi sắp đột phá cấp SS rồi. Không đúng, không khống chế được nữa. Chỉ Hằng, lại là Chỉ Hằng. Lại gây họa rồi, lại gây chuyện nữa rồi. Tiểu quản ngục sẽ đánh chết tôi mất. Cách xa tôi 3 mét ra, thân nhiệt của anh bây giờ còn cao hơn cả lò nồi nữa 3 mét. Nhưng tiểu gia đã đột phá cấp SS rồi. Cô không khen tôi lấy một câu sao? Anh đột phá cấp SS là rất lợi hại, nhưng anh thiêu rụi nửa khu rừng ở núi sau còn lợi hại hơn đấy. Dập lửa của Lục Vũ anh đã xem chưa? Trên rồi. Bao nhiêu tiền? 8 triệu. Ngày đầu tiên đột phá cấp S đã nợ ngay 8 triệu. Đúng là xuất sư bất lợi, gia quân không thuận lợi chút nào. Bay cao quá. Đương nhiên, tiểu gia hiện tại là cấp SS rồi. Tốc độ bay cũng phải tăng gấp đôi chứ, tới Bắc Cảnh xa quá. Đi vòng qua nhà chính tộc Chu Tước trước đi. Chị Hằng bảo sẽ đưa tôi đi gặp ông nội anh ấy, tôi đồng ý rồi. Dù sao người ta cũng tặng quà tạ lễ 10 triệu mà, một lần cũng đâu có quà đáng. Ông nội đang ở bên trong, đi. Còn lanh lợi hơn ta tưởng nhiều. Cô bé này, thảo nào có thể trị được chị Hằng. Cháu chính là Diệp Đường phải không? Chào tộc trưởng Trì Hùng. Gọi ông nội là được rồi. Ông nội, tiểu gia đã đột phá cấp SS rồi. Cháu nói gì cơ? Cấp PC xá? Mới đột phá ngày hôm qua thôi. Thực sự là cấp SS sao? Chiến lược cấp SS thứ 3 của tộc Chu Tước trong 2000 năm qua. Tiểu Đường à, tộc Chu Tước chúng tôi nợ cô. Tộc trưởng khách sáo quá rồi, Chị Hằng đột phá là nhờ thiên phú của chính anh ấy khiêm tốn đâu. Cháu hiểu rồi ạ. Đây mà là bữa tiệc xa hoa của đại quý tộc thu giới sao? Thịt luộc nước lã thêm dịch dinh dưỡng.
chẳng khác gì nhà ăn trường học trên trái đất cả. À không, ít ra nhà ăn trường học còn rồi. Xong rồi mục trưởng ở nhà tù số không ngày nào cũng bánh kem, trà sữa chân bây giờ lại cho cô ấy ăn thịt luộc. Liệu cô ấy có thấy tộc Chu Tước quá bần hàn không? Chất lượng thịt ngon lắm. Ôi, tiểu mục trưởng thật sự quá tốt rồi. Thứ đồ khó nuốt như vậy, để không làm ông nội và tôi khó xử, cô ấy lại có thể ăn hết được. Cô giống cái ngốc nghếch này. Xinh quá. Cha, con có một câu hỏi. Câu hỏi gì? Theo quy tắc thụ thai của đế quốc, bên có huyết mạch yếu hơn sẽ mang thai. Cha là tộc Chu Tước cấp S số, còn mẹ là tộc Khổng Tước cấp S. Cha mạnh hơn mẹ mà. Bên yếu hơn đáng lẽ phải là mẹ mới. Vậy tại sao người ấp trứng lại là cha? Con trai anh hỏi đúng đấy. Theo luật thì lẽ ra vợ anh mới là người ấp trứng. Anh giải thích thế nào đây? Chuyện này cha, chuyện không như con nghĩ đâu. Thế thì là như thế nào? Cha giải thích rõ cho con. Lúc đó tình hình của cha hơi phức tạp. Cha giải thích rõ hai chữ phức tạp cho con. Không ai có thể từ chối phim cầu huyết. Mình thích hóng chuyện gia đình của tộc Chu Tước quá đi. Còn đặc sắc hơn cả phim cầu huyết mình xem kiếp trước. Tiểu Đường, cây gậy đánh chim này là gia bảo truyền đời thứ 17 của tộc Chu Tước. Thế chủ của mỗi đời tộc trưởng đều dùng nó để dạy dỗ đám nhóc không nghe lời. Cầm rất thuận tay đấy. Ha, đứa trẻ ngoan. Có cháu quản lý, người làm ông nội như chị Hùng ta đây yên tâm rồi. Ông nội, ông làm gì vậy? Đó là mạng sống của tiểu gia mà. Không phải, đó là gia bảo cơ mà. Ông đưa cho cô ấy làm gì? Thế ôn thì ngậm miệng lại cho ông. Lại thiếu mất 5 hộp lẩu tự sôi rồi. Nghe chiều cũng hết sạch. Các người lại trộm đồ của tôi. Không phải trộm, là mượn thôi. Quân vụ bận rộn, cần phải đảm bảo dinh dưỡng chứ. Mục trưởng Diệp, chuyện này tôi có thể giải thích. Giải thích cái gì? Đường đường là Lãnh Nguyệt Soái ăn trộm đồ ăn của người khác xấu hổ sao? Đồ của tôi không dễ ăn chùa thế đâu. Đỡ lấy này tiểu mục trưởng. Để tôi nhắc cô mỗi ngày phải ăn uống đúng giờ, cò mèo không được phép ngắt quãng. Làm phiền anh chạy một chuyến rồi. Chó ngốc, anh mau về đi. Tiểu mục trưởng ngày nào cũng nhắc anh đấy, phiền phức quá đi mất. Tiêu tộc trưởng Chỉ Hằng, Tuyến Bắc sắp đón một đợt thu triều mới, đang rất thiếu chiến lược cấp SS chi viện. Nếu anh đã đến đây rồi, không làm tiểu gia còn phải về với tiểu mục trưởng. Quân bộ có quyền triệu tập tạm thời. Chạy nhanh thật đấy. Cậu ta mà bị anh giữ lại mới là chuyện lạ. Cái tên Chỉ Hằng này đi đánh nhau chạy nhanh hơn bất kỳ ai, mà bỏ chạy cũng nhanh hơn tất thảy. Ô nhiễm tinh thần của ngài ấy ngày càng nghiêm trọng. Tình hình tệ hơn dự tính nhiều. Từ lúc nhập viện đến nay đã kéo dài 6 tiếng. Ngài ấy đã hoàn toàn mất đi ý thức, không nhận ra ai, không ăn không nghỉ ngơi, chỉ liên tục đập đầu vào tường. Máy ức chế tinh thần lực đã mở đến mức tối đa, nhưng dường như chẳng có hiệu quả với ngài ấy. Ngài ấy đang dùng việc tự hại để chống lại những thứ trong đầu. Ngài ấy biết mình bị ô nhiễm, nên dùng nỗi đau để giữ lại chút tỉnh táo cuối cùng. Thượng tá Lục, đưa danh sách ăn uống của ngài ấy cho tôi. Mục trưởng Diệp, tình trạng của Tề Huyền nghiêm trọng hơn bất cứ ai trước đây. Ngài ấy bị đọa thú trực tiếp ô nhiễm thần chữa lành, tôi biết. Chị Hằng đã kể cho tôi nghe chuyện của anh ấy rồi. 3 năm trước, một mình anh ấy chặn ở khe nứt dưới biển sâu, chặn dòng dã suốt 7 ngày 7 đêm. Đế quốc nợ anh ấy.
Thượng tá Lục, thêm một phần hạn mức cỏ mèo số 6. Tôi đi làm đồ ăn cho anh ấy. Mỗi lần gặp người bị giam giữ mới, phản ứng đầu tiên của cô giống cái nhỏ này luôn là nấu ăn. Cao nhiễm tinh thần lực nan giải của đế quốc. Giải pháp của cô ấy lại là sườn cừu nướng và cỏ mèo. Nhưng trời trêu thay, 5 người lần trước đều được cô ấy dùng chiêu này chữa khỏi. Tiểu mục trưởng, cô cầm sách bài hát thiếu nhi làm gì? Để hát ru cho con dao long đó. Đồ mà cửa hàng đạo cụ đưa chắc chắn có tác dụng. Bình sữa, sữa tắm, sách bài hát, cả ba món đều là đồ dùng cho ấu tể. Tề Huyền hiện tại tinh thần lực sụp đổ đến mức mất trí, thì có khác gì ấu tể đâu chứ. Cô không định thật sự hát bài thiếu nhi cho một tộc trưởng giao long cấp SS mấy trăm tuổi đấy chứ? Cứ thử xem sao. Dù sao thì cỏ mèo và thịt nướng cũng đã đưa vào rồi. Anh ta không ăn không uống, chỉ đập đầu vào tường. Các biện pháp thông thường không có tác dụng thì đành phải dùng cách bất thường thôi. Tiểu mục trưởng, cô điên rồi. Anh ta hiện tại đang ở trạng thái cùng lắm thì bắt đầu lại. Khi thường mãng ở cấp SS, tôi cũng trực tiếp đẩy cửa bước vào thôi. Nhiệt độ cơ thể anh quá cao sẽ kích động anh ta, đợi ở ngoài đi. Ngôi sao nhỏ lấp lánh lấp lánh. Tựa như những đôi mắt nhỏ trên bầu trời. La la la. La la la. Tô Nhạc thu thành ấu tể rồi. Tộc trưởng cấp SS mấy trăm tuổi bị tôi hát một bài ngôi sao nhỏ, hát thành một nhóc tỳ nhỏ bằng bàn tay. Cuốn sách của cửa hàng đạo cụ này là công nghệ đen gì vậy? Đói, ba. Ta đói. Ha ha. Đói quá. Á, trời ơi. Trời ơi, đáng yêu quá đi mất. Nhóc giao long nhỏ xíu, chưa bằng một bàn tay. Cái chân bé xíu này, cái đôi bé xíu này, những chiếc vảy nhỏ xíu này nữa. Cục trưởng Lý, tôi thấy cô qua camera giám sát. Tuyệt đối không được mở cửa an ninh, đó là giao long cuồng hóa cấp SS. Ngoan nào bảo bối, uống từ từ thôi kẻo sặc. Cô cứ ngoan, uống từ từ thôi kẻo sặc nhé. Đáng yêu quá, thật sự đáng yêu quá rồi. Trái tim tôi chịu không nổi mất. Quân bộ đế quốc 3 năm qua đã thử đủ mọi cách. Tất cả các đoạn thu cấp SS bị ô nhiễm đều thất bại. Cô ấy chỉ dùng một bài hát thiếu nhi đã hát đối phương thành một nhóc con nhỏ bằng bàn tay, rồi còn dùng bình sữa để đút nữa. Tôi rốt cuộc đang xem cái gì thế này? Thế giới này đừng có quá ảo thế chứ. Nếu nộp bản báo cáo này lên, nhà tù số không trưởng dùng bài hát thiếu nhi xoa dịu cuồng long cấp SS nó thoái hóa thành hình dạng ấu tể, An giáo sư chắc chắn sẽ nghĩ tôi phát điên rồi, quân bộ sẽ nghĩ tôi đang nói đùa mất. Nhưng sự thật rành ra đó. Cô giống cái nhỏ này rốt cuộc còn bao nhiêu bản lĩnh mà tôi chưa biết tới nữa. Lần này có hương vị gì thế? Cái này là cho cháu ngốc, không liên quan đến anh. Món nợ ăn vụng lần trước còn chưa tính đâu đấy. Cáo từ, tiểu mục trưởng còn đang ở nhà đợi tôi. Nguyên soái, ngài chưa từng giữ chân được cậu ta lần nào. Rồi sẽ có một lần thành công thôi. Không đâu. Tiểu mục trưởng, tiểu gia mới đi có một ngày thôi mà. Mới một ngày mà cô đã có nhóc tỳ khác rồi sao? Cô ôm một giống đực khác. Trên người cô toàn là mùi của hắn. Cô thấy lòng đổi dạ rồi.
Anh nói xong chưa thế? Đây là Tề Huyền, con dao long cùng hóa cấp SS đó. Tôi dùng bài hát thiếu nhi hát anh ta thành ấu thể rồi, anh ta chỉ là một em bé còn chưa rõ nữa, anh lên cái gì chứ? Bị chê bai rồi. Bị một nhóc con bằng bàn tay chê bai rồi. Nó không thích nhiệt độ cao, anh tránh xa một chút đi. Nào tiểu bảo bối, uống sữa thôi. Tiểu ra đút cho nhóc. Anh làm gì thế? Cô buông ra, tiểu ra đến để đút sữa cho nó. Không muốn chị gái. Nó vậy mà lại chê bai tôi. Nó chê bai tôi, một đứa nhóc to bằng bàn tay chê bai thiếu tộc trưởng cấp S đường hoàng của tộc Chu Tước, lại còn đòi chị gái. Nó gọi tiểu mục trưởng là chị gái. Cô là chị gái của nó sao? Gọi lung tung gì thế? À, chị gái. Tiểu mục trưởng, nhóc con này ghét tôi. Nó không thích những thứ có nhiệt độ cao và có lông. Nhiệt độ cơ thể của anh cao quá. Tôi có lông thì sao nào? Lông của tôi đẹp gấp 1 vạn lần vậy của nó. Không à? Diệp Đường, bổn thiếu chủ đến nộp phí sinh hoạt đây. Nhưng tiện ở đây ăn nhiều một thời gian. Gà thả vườn, cơm nhà anh không ngon sao? Bổn thiếu chủ thích ăn ở đâu thì ăn, cô quản được chắc. Đồ ăn ở nhà toàn thịt luộc với dịch dinh dưỡng, một ngày tôi cũng nuốt không trôi nữa rồi. Từ lúc ra khỏi nhà tù số 0, tôi đã gầy đi tròn 3 cân. 3 cân lận đấy, phúc khí của tôi tiêu tung hết rồi. Gà thả vườn, sao anh lại đến ăn trực nữa rồi? Ai ăn trực chứ? Bổn thiếu chủ đã trả tiền 3 tháng rồi. Ồ, ra là nộp phí bảo kê rồi đến nương tựa. Chữa khỏi cho anh. Chị gái nhỏ hả? Xin chào. Nhóc con đó là Tề Huyền sao? Anh hùng biển sâu, tộc trưởng giao long mấy trăm tuổi Tề Huyền. Đúng vậy. Bị tiểu mục trưởng hát một bài liền biến thành thế này đây. Giờ ngày nào cũng gọi cô ấy là chị gái. Chỉ cho một mình cô ấy được cô ấy đút. Giao long mấy trăm tuổi mà giả dạng ấu tể. Ai biết được có phải là giả vờ hay không chứ? Dù sao thì anh ta cũng rất ghét động vật có lông, nào cũng giật tóc tôi. Hơ. Đã mấy trăm tuổi rồi, còn giả làm em bé, đúng là vô liêm sỉ. Lại đây, tôi dạy các anh chơi đấu địa chủ. Luật chơi đơn giản lắm, tôi học rồi, lần trước tiểu mục trưởng đã dạy. Trò chơi cấp thấp này, bổn thiếu chủ nhìn một lần là biết. Ấy. Không thể nào, sao nó lại thắng nữa rồi? Một nhóc tì bằng bàn tay sao biết đánh bài cơ chứ? Nó còn chẳng cầm nổi bài lên nữa. Của chị gái đều đưa cho chị gái. Lão hổ già, lão giao long giỏi tính toán quá, lại còn giả dạng ấu tể, thật vô sỉ. Đi thôi. Bệnh nhân ô nhiễm đọa thú cấp SS Tề Huyền.
Nhập viện chưa đến 3 ngày đã khôi phục thần trí, biến thành hình dạng ấu tể. Đánh bài với ngục trưởng cả một đêm, còn thắng luôn cả lệnh cấm túc của hai chiến lực cấp SS. Thế giới này tôi không thể hiểu nổi nữa rồi.